Chào mừng bạn đến với kênh Tách Trà Kể Chuyện. Lưu ý video được tạo dựng và lồng tiếng bởi AI. Video chỉ mang tính chất giải trí và phục vụ cộng đồng. Ngày tân hôn, tôi mang theo hàng trăm dương của hồi môn dừng trước cổng hầu phủ, nhưng cổng lớn hầu phủ lại đóng chặt. Cô dâu đã đến tận cửa, bên trong lại truyền ra tiếng quát. Bảo cô ta cút về theo đường cũ đi. Ngồi trong kiệu nghe câu này, tôi bật cười. Kiếp trước, tôi cũng xám xịt khiêng của hồi môn về nhà đẻ như vậy, mất hết thể diện ở kinh thành. Nhà họ Tạ vì danh tiếng, người cha vốn luôn yêu thương tôi, lại bảo tôi cầm 3 thước lụa trắng treo cổ trong khuê phòng. Cuối cùng vẫn là mẫu thân và cữu cữu hết lời khuyên can, để tôi tự giáng xuống làm thiếp cùng thứ muội vào hầu phủ thêm lần nữa. Thể diện mất hết thì chớ, còn liên lụy đến đại ca tôi. Huynh ấy vì chống lưng cho tôi mà từ biên ải chạy về, chạy chết 7 con ngựa, cuối cùng bị bọn giặc giết chết trên sườn núi cách kinh thành 3 dặm. Thi thể mang cho chó hoang ăn, khi tìm thấy chỉ còn lại một bộ xương đẫm máu. Mẫu thân gấp gáp công tâm cũng đi theo. Thứ muội cố ý gây khó dễ, tôi nhịn không nổi, lúc lao ra cửa đã làm tổn thương đứa con trong bụng cô ta. Đến lúc đó tôi mới biết, phu quân tân hôn của tôi là Tống Tuần, đã sớm cùng thứ muội tư định chung thân, thậm chí còn có con. Nghĩ đến những điều này, tôi kìm nén hận ý cuộn trào dưới đáy lòng, điều chỉnh lại cảm xúc. Tôi gọi nha hoàn Xuân Đào, ôm chặt chiếc hộp trong ngực, trực tiếp đưa chân đá tung cửa kiệu, thong dong bước ra ngoài. Tiểu thư, cô dâu tự mình xuống kiệu là không hợp quy củ. Quy củ chó má gì? Kiếp trước tôi đã giữ quy củ, nhưng những kẻ đó thì sao? Có kẻ nào giữ quy củ không? Hầu phủ này, tôi nhất định phải vào. Huyết thù này, tôi không báo không thôi. Tôi hít sâu một hơi, ngay khắc tiếp theo, ngực như có thứ gì đó nổ tung, nhấc chân bước lên 2 bậc thềm. Xuân Đào còn chưa kịp phản ứng, thì dầm một tiếng, dẫu có bực tức. Đám người bám cửa xem náo nhiệt đằng sau, nháy mắt ngã lăn lóc đầy đất. Xuân Đào tức giận đến giọng run rẩy. Hầu phủ thật là oai phong, dám để đám cẩu nô tài này ra cản cửa. Tên quản sự cầm đầu chắn ở phía trước. Chuyện này cũng không trách chúng ta được. Đây là ý của phu nhân. Phu nhân nói rồi, tiểu thư nhà các người bị sơn tặc bắt đi 2 canh giờ, sự trong sạch chắc chắn không còn nữa. Hầu phủ chúng ta không rước tàn hoa bại liễu, cho các người đến đường nào về đường nấy. Có oan khuất thì đi tìm hoàng thượng. Kiếp trước tôi chính là bị đưa về bằng đường cũ như vậy, khiêng theo của hồi môn mất hết thể diện. Cô nương nhà ta chỉ vì trú mưa mà chậm trễ, có người đội đón dâu của các người làm chứng. Ngươi thế mà dám vu khống ư? Nếu thật sự trong sạch thì về nhà họ Tạ đi, đợi kiểm tra rõ ràng rồi mới được làm thế tử phi. Phu nhân, thực ra ai cũng hiểu rõ, tân hôn bị trả về, yêu cầu nghiệm minh trong sạch mới được rước vào, thì bất luận kết quả ra sao, danh tiếng của tôi cũng sẽ nát bét tới đáy. Kiếp trước tôi thực sự đã chịu nghiệm thân, sau đó cũng thuận lợi được rước vào cửa, nhưng lại với thân phận thiết thất. Hơn nữa phu quân Tống Tuần cả đời chưa từng chạm vào tôi, cho nên việc nghiệm thân căn bản không quan trọng. Mà cữu cữu tôi cũng vì quan tâm tất loạn, chính vì ra mặt cho tôi mà bị kẻ tiểu nhân nắm được thóp. 78 mạng người đều trở thành bàn đạp thanh danh của Tống Tuần. Tôi quỳ trong mưa cầu xin hắn buông tha cho nhà cữu cữu. Hắn lại trả lời tôi một câu: Tạ Ngọc Cẩm, cô hại con của Ngọc Yến. Đây chính là quả báo. Tôi sai một bước, sai từng bước, người thân từng người bị tôi liên lụy. Những chuyện này tôi cả đời cũng không quên được. Lúc này Xuân Đào định xông lên liều mạng. Tôi ấn tay em ấy lại, nắm chặt chiếc hộp trong tay nói: phu nhân muốn tôi đến đường nào về đường ấy, cũng không phải là không thể. Mối hôn sự này là thánh thượng ban hôn. Hôm nay cản tôi vào cửa chính là kháng chỉ. Nếu hầu phủ thực sự không muốn rước, bây giờ tôi sẽ vừa đi vừa quỳ một mạch đến cổng cung bẩm báo. Cô ta cũng chỉ đành nghiến răng cúi đầu nhún nhường. Tên quản sự nghe tôi nói như vậy, sắc mặt lập tức trắng bệch, bởi vì sự thật đúng như tôi nói, chỉ là do trú mưa, thì hầu phủ mới là cố ý kháng chỉ, đó chính là trọng tội rơi đầu. Tạ tiểu thư, chút chuyện nhỏ này không cần phải kinh động thánh thượng. Lão nô bây giờ sẽ đi bẩm báo chính viện. Không cần. Đường này ta quen, ta tự đi vào là được. Con đường này kiếp trước tôi đã quỳ qua vô số lần, lúc khó xử nhất chính là khi cầu xin Tống Tuần cứu cữu cữu, trán tôi dập toàn là máu, nhưng đổi lại chỉ được một câu: sau này ta cho phép nàng thờ cúng cữu cữu nàng. Giờ đây bước vào lần nữa, trong lòng tôi chỉ có một âm thanh: Tống Tuần, những gì ngươi nợ ta, ta sẽ đòi lại từng món. Lúc này chính viện đang loạn thành một nồi cháo. Hầu phu nhân khoác bộ hoa phục, đang quỳ dưới chân Tống lão thái thái khóc lóc: mẫu thân, thân con gái của Tạ Ngọc Cẩm không biết đã trao cho ai rồi. Hôn sự này nếu không hủy, sau này Tuần Nhi còn biết ngẩng mặt nhìn ai. Tống Tuần xa sầm mặt đứng phía sau mẫu thân cũng nói: đúng vậy tổ mẫu, Tôn Nhi không thể lấy một người mới ngày đã bị kẻ khác đụng chạm qua, người cũng không muốn.
Tôn Nhi đi đến đâu cũng bị chê cười là nhặt giày rách chứ. Lão Thái Quân thở dài một tiếng, vừa định lên tiếng, liền nghe thấy một người đàn ông trong góc khẽ cười khẩy. Ta lại nghe nói của hồi môn của Tạ tiểu thư không thiếu một dương. Ngược lại người nhà ta đi đó thì chạy còn nhanh hơn thỏ. Lúc này mới nhớ đến danh tiếng, lại đi trách Tạ tiểu thư trước. Thật sự náo đến chỗ hoàng thượng, ai mất mặt còn chưa biết đâu. Lão Thái Quân nghe vậy, lập tức hất tay hầu phu nhân ra. Đây là thánh thượng ban hôn. Dù vì mưa lớn chậm trễ đôi chút, cũng nên đàng hoàng rước người vào. Hơn nữa, các người chặn người ta ngoài cửa, là muốn nói cho thiên hạ biết các người định kháng chỉ sao? Mấy thủ đoạn nhỏ nhen không lên được mặt bàn này của ngươi. Muội có thể xảy ra chuyện gì được chứ? Hầu phu nhân bị mắng đến hai má đỏ bừng, lập tức nín khóc. Tổ mẫu, nếu không muốn kháng chỉ thì cũng không phải hết cách. Lúc ban hôn khi trước, Tôn Nhi đã thấy cô ta yếu đuối vô vị rồi. Dù sao thánh thượng cũng chỉ ban hôn cho hai nhà kết thân, muội muội nào trong nhà cô ta cũng xinh đẹp hơn cô ta, tùy tiện đổi người nào cũng là con gái nhà họ Tạ. Còn loại người như cô ta, cho làm thiếp, cũng coi như giữ được thể diện cho hầu phủ chúng ta rồi. Đúng lúc này, tên quản sự chạy lóc cóc vào. Lão phu nhân, cái vị Tạ cô nương kia, cô ta phá cửa xông vào rồi. Ngay giây tiếp theo, tôi từng bước vững vàng bước vào trong. Tiểu hầu gia nói đúng lắm. Mọi người ngẩng lên, chỉ thấy tôi mặc một thân hỷ phục đỏ bước vào trong cửa, khăn trùm đầu vẫn chưa vén lên. Dọc đường đi, nước mưa làm ướt một ít mép y nhưng hoàn toàn không nhếch nhác, còn tôn lên vóc dáng yểu điệu, toát ra phong thái của một quý nữ thế gia. Lúc này tôi tuy không nhìn thấy, nhưng dựa vào thính giác mà khẽ hành lễ với lão Thái Quân. Tạ Ngọc Cẩm nhà họ Tạ, bái kiến lão Thái Quân. Lão Thái Quân nheo mắt gật đầu. Xem ra đúng là một cô nương dung mạo tốt. Nghe một trận yên lặng. Tất cả mọi người đều đang đợi tôi bái, những người khác chờ tôi bái Tống Tuần, nhưng tôi lại không hề có ý đó. Cô tự biết bản thân không xứng với ta là tốt rồi, còn không mau cút về bế môn tư quá đi, đợi sóng gió qua đi. Ta có lẽ sẽ rước cô làm thiếp, cũng coi như cho cô một chỗ ăn ngủ. Tôi đi theo đội rước dâu ra khỏi cửa, bất ngờ gặp mưa lớn. Tuy bỏ lỡ giờ lành, nhưng dẫn mọi người vào miếu trú mưa, giữ được thể diện cho đội rước dâu, cũng giữ được thể diện cho hầu phủ. Xin hỏi tiểu hầu gia, tôi có lỗi gì nào? Còn trú mưa à? Cô rõ ràng là bị sơn tặc bắt đi rồi, làm ô nhục sự trong sạch. Tỷ tỷ dù sao gả ra ngoài rồi, nhân rõ từng chữ. Tiểu hầu gia lại không có ở hiện trường, sao ngài biết tôi bị sơn tặc bắt đi? Chuyện này còn phải hỏi sao? Cả kinh thành đều biết đoạn đường núi đó có sơn tặc. Cô đột nhiên biến mất suốt 2 canh giờ. Chẳng lẽ đi theo Hoa đọc sách với sơn tặc à? Tôi lười đáp lại hắn, ngược lại Xuân Đào tức đến dậm chân. Trên đường đúng là có sơn tặc. May mà tiểu thư thấy trời sắp mưa, nên bảo chúng tôi trốn vào miếu trước. Chỉ đi đường vòng một đoạn, cho dù có gặp sơn tặc thật. Tôi, một nữ tử yếu đuối bị bắt, đó là tội của kẻ ác. Tôi thì có lỗi gì? Chẳng lẽ tiểu hầu ra đường bị người ta đánh, còn tự kiểm điểm xem có phải mình ăn quá no, mặc trong quá ngứa mắt người ta không? Câu này vừa nói ra, có người trong góc không nhịn được đã bật cười thành tiếng. Còn mặt Tống Tuần thì xanh mét. Người nhà họ Tạ các người đương nhiên sẵn lòng nói dối thay cô. Nhưng nếu cô còn làm loạn nữa, làm thiếp cũng chẳng đến lượt cô đâu. Dưới tấm khăn trùm đầu, tôi khẽ nhếch môi, e là tiểu hầu gia hiểu lầm rồi. Tôi đến đây không phải để gả cho ngài. Lời này vừa rơi xuống, cả chính viện lập tức tĩnh lặng như tờ. Tất cả mọi người đều sững sờ. Không gả cho Tống Tuần, vậy cô mặc hỷ phục đỏ vào đây làm gì? Tôi xoay người, bước vững vàng về phía người đàn ông trong góc. Nhà họ Tống có 2 con trai, đích trưởng tử Tống Chiết và đích tứ tử Tống Tuần. Tống Chiết là do chính thê nguyên phối của Trung Dũng hầu sinh ra, văn võ song toàn, tuổi còn trẻ đã lập được vô số quân công. Hoàng đế cũng hứa hẹn để huynh ấy kế thừa tước vị, tiếp thay trời cao đấu kỵ anh tài. Huynh ấy trên chiến trường bị thương ở chân, vĩnh viễn không thể đứng lên được nữa. Tước vị Trung Dũng hầu, thuận lý thành chương rơi vào đầu Tống Tuần. Hầu phu nhân cũng mẫu bằng tử quý mà ngồi lên vị trí đó. Tôi dừng lại trước mặt Tống Chiết, giọng nói chậm rãi thốt ra, đúng như tiểu hầu gia đã nói, khi thánh thượng ban hôn chỉ nói hai nhà Tạ Tống kết làm thông gia, cũng là đích trưởng nữ trong nhà. Nghe nói Tống đại công tử trên chiến trường bị thương ở chân, không tiện đi rước dâu, tôi liền tự mình tìm đến. Tôi siết chặt hộp gấm trong tay, giữa tiếng hít sâu của đám đông, tôi dịu dàng nói, Tống Chiết, tôi đến để gả cho huynh. Chính viện lại một lần nữa tĩnh lặng như chết. Tống Chiết nhìn chằm chằm hộp gấm trong lòng tôi hồi lâu, mọi người đều tưởng huynh ấy sẽ từ chối, huynh ấy lại nheo đôi mắt dài, chậm rãi lên tiếng, là ta thất lễ rồi. Đúng lúc này ngoài cửa có tiếng thông báo, nói trong cung cử tiểu thái giám đến, thay hoàng đế tới dự lễ, đến trễ một bước, hỏi tiến độ hôn sự để còn về cung phục mệnh. Gọi là đến trễ, nhưng e là đã biết chuyện của tôi mới cử người tới hỏi thăm. Hoàng mệnh to hơn trời. Một nén nhang nữa là giờ lành cuối cùng của ngày hôm nay.
đã chậm trễ lâu như vậy rồi, tức khắc bái đường. Thời gian gấp gáp, mọi xích mích đều gác lại xử lý sau. Hai người vội vã đối diện bày vị tổ tông bái đường. Tống Chiết đi tiếp ứng người trong cung cử tới, còn tôi được đưa vào hỉ phòng. Xuân Đào lúc này mới dám mở miệng, mang theo giọng nức nở nói: tiểu thư cớ sao phải uất ức bản thân như vậy? Tống đại công tử kia mang thân tàn phế, đời này kiếp này cũng không đứng lên được nữa rồi. Người vẫn còn trẻ như vậy. Tôi tiện tay vén khăn trùm đầu lên, ngữ khí nhạt nhẽo, phải đổi cách xưng hô gọi là cô ra rồi. Phu nhân và cữu gia nếu biết người uất ức bản thân như vậy, chắc là trái tim sẽ nát tan mất. Cô ra so với tên Tống Tuần kia danh tiếng cũng chẳng tốt hơn đâu. Trước kia trên chiến trường là sát thần, nay ở kinh thành cũng bạo ngược thành tính. Bất cứ ai dám đắc tội ngài ấy, sợ là đều không nhìn thấy được mặt trời ngày mai. Lần trước còn có người thấy ngài ấy lột da người, đem người cho chó ăn. Em cũng biết đó là người đắc tội ngài ấy sao? Huynh ấy một sớm từ 9 tầng mây rơi xuống bùn nhơ, giáo huấn muội vốn là điều nên làm. Nếu như không tàn nhẫn một chút, làm sao có thể lập túc tại hầu phủ này? Huynh ấy sau này sẽ còn tàn nhẫn hơn cả bây giờ. Tôi không phải mù quáng vì tránh Tống Tuần mà chọn Tống Chiết. Chiếc hộp gấm trong tay là mấy năm trước trên đường đến miếu dâng hương, tình cờ gặp Tống Chiết rơi xuống nước, tôi đã nhảy xuống cứu người. Nam nữ thụ thụ bất thân, tôi không chịu để lại tên. Tống Chiết liền đưa cho tôi miếng ngọc bội này, được đựng trong hộp gấm, bảo rằng sau này cầm đến tìm có thể hứa cho tôi một thỉnh cầu. Tôi cũng biết người đàn ông này đâu phải là con bệnh thực sự được nuôi ở hậu viện, mà sau này là thủ lĩnh quân phản loạn máu chảy ngàn dặm, bạo lực thành tính, lục thân bất nhận, là bạo chúa khét tiếng không thể chối cãi. Trong sử sách, ngày hắn đăng cơ đã tàn sát cả nhà hầu phủ. Tôi lúc ấy vừa hay bị Tống Tuần nhốt trong sài phòng thoi thóp, trước khi chết thấy hắn tay đưa đao rớt, đích thân lấy mạng Tống Tuần. Những kẻ trước kia ức hiếp hắn, hãm hại hắn đều bị lấp hết vào hố vạn người. Tôi sợ sự tàn nhẫn của hắn, nhưng cũng biết quyền lực tối cao vô thượng là rất khó có được. Tranh thủ ràng buộc hắn sớm, mọi thứ tôi muốn đều sẽ đạt được hiệu quả gấp đôi. Cách duy nhất để ràng buộc người đàn ông này chính là sinh một đứa con của hắn. Tôi đã sống mấy chục năm, sớm đã coi nhẹ chuyện ấy rồi, nhưng nghĩ đến đôi chân tàn phế của Tân Lang, lại có chút dầu dĩ. Không biết đôi chân của huynh ấy rốt cuộc tổn thương đến đâu, còn có thể nhân đạo, gần gũi, được không? Vậy, hậu viện của ngài ấy còn nuôi 8 thị thiếp, tính ra là thế nào? Nghe nói ngày ngày đều ngâm mình trong hậu viện, đêm đêm ca múa. Vốn dĩ chân cẳng đã như vậy rồi, còn hoang đường làm loạn như thế, cốt nhục sao có thể khỏe mạnh được? Đợi đến lượt người, há miệng ra là ăn nói hàm hồ. Đến lúc đó nếu người không sinh được con, những ngày tháng sau này chỉ sợ càng khó sống. Ngờ đâu tôi mảy may không bận tâm, có thị thiếp là chuyện tốt, chứng tỏ có thể nhân đạo. Cùng lắm là kém một chút thôi, tôi chỉ muốn sinh một đứa bé. Nghĩ rất đơn giản, kém thì bồi bổ là được. Xuân Đào còn muốn nói gì thêm, ngoài cửa bỗng vang lên tiếng bánh xe. Tôi ra hiệu cho Xuân Đào im lặng, tự mình vội vàng trùm lại khăn hỉ. Tiếng bánh xe ma sát trên mặt đất, cuối cùng dừng lại ngay trước mặt tôi. Bên dưới mảnh khăn trùm đầu chỉ là một khoảng vuông. Tôi chỉ nhìn thấy y phục cưới màu đỏ thẫm của nam nhân, một đôi tay thon dài, ngón trỏ hơi biến dạng, gân xanh nổi rõ. Kiếp trước tôi từng chứng kiến cảnh hắn dẫn quân phá quan. Một cây ngân thương, một con bạch mã đều bị nhuộm đỏ máu tươi, cả người tựa như ác quỷ bò lên từ địa ngục. Về sau có trẻ nhỏ không nghe lời đều bị cha mẹ dọa dẫm, còn khóc nữa là bị Tống Chiết bắt đi đấy. Tôi vậy mà dùng ân tình khi trước để ép buộc vị Diêm Vương sống này, khiến hắn cưới người phụ nữ mà Tống Tuần không thèm. Lúc này tôi mới nhận ra bản thân nghĩ đến bước sinh con cái này quả thực là còn quá sớm. Nam nhân này không phải là nhân vật dễ chọc gì, kết cục của tôi ra sao vẫn còn chưa biết được. Quả nhiên, Tống Chiết vào phòng cũng không có ý định vén khăn trùm đầu, chỉ lười biếng dựa lưng vào xe lăn. Cây đòn cân hỉ trong tay đung đưa nhịp nhàng, âm điệu lành lạnh thấu xương, ấm áp như ngọc, khác hẳn thành hai người so với khi bái đường. Ngọc bội ta đưa cho cô là dùng để thế này sao? Hắn bình sinh hận nhất bị người khác đe dọa, một người đàn bà mà Tống Tuần vứt bỏ, vậy mà dám mượn việc này đe dọa gả cho hắn. Tôi khẽ ngẩng đầu nhìn về phía Tống Chiết đang ngồi, cách một lớp khăn trùm đầu không nhìn rõ mặt nam nhân, nhưng có thể cảm nhận được sát khí quanh người hắn, giống như kẻ đang ngồi trước mặt hắn không phải là người vợ mới cưới mà là một con mồi. Tôi sợ, nhưng tôi không có đường lui. Có phải là muốn bị ăn tát cùng nó không? Tôi tận mắt chứng kiến mẫu thân và cả nhà Cữu Cữu chết thảm ngay trước mắt mình. Vì bọn họ, tôi bắt buộc phải ôm chặt cái cây to Tống Chiết này, sống sót cho đàng hoàng mới có cơ hội bảo vệ họ. Tôi khẽ cười ra tiếng. Hồi đó lúc ngài ở dưới nước sắp chết đuối, đâu có nói như vậy. Ngài nói ngài đã hủy hoại danh tiết của tôi, nhất định sẽ cưới tôi. Tống Chiết lớn lên trong doanh trại quân đội, lúc một đám đàn ông cục xúc túm tụm lại với nhau, nói không ít những câu bông đùa sỗ sàng. Thế nhưng đây là lần đầu tiên hắn nghe thấy những lời đường đột như vậy từ miệng một người phụ nữ.
trên người mỗi vết sẹo đều khớp. Nếu không phải Tống Chiết hiểu rất rõ ràng, hôm đó hai người đứng đắn đàng hoàng đi lên bờ, chỉ là y phục bị ướt một chút thôi, thì có khi hắn đã tin thật rồi. Tạ Ngọc Cẩm, một cô gái chưa bước khỏi khuê phòng, sao lại có thể hiểu rõ những vết thương cũ trên người hắn như lòng bàn tay? Đôi mắt Tống Chiết sầm lại, thoát cái vươn tay. Đoàn Cân Hỉ tựa như một thanh kiếm sắc bén, đâm thẳng tới cổ tôi, giữa luồng khí tức lạnh lẽo dao động. Người trên giường vẫn không hề lay chuyển, ngược lại tấm khăn trùm đỏ tựa như bị kiếm khí của hắn làm kinh động, phiêu diêu rơi xuống, để lộ khuôn mặt mỹ nhân đỏ ửng băng màu của khăn trùm. Tạ Ngọc Cẩm từng vang danh kinh thành, xứng danh là đệ nhất mỹ nhân. Dáng người thon thả như liễu, yếu đuối yểu điệu. Chỉ có điều nàng luôn tuân thủ lễ nghĩa, không dễ bề xuất đầu lộ diện, nên dung mạo xinh đẹp gần như chỉ là truyền thuyết, hiếm ai được chiêm ngưỡng nhan sắc ấy. Hôm nay mới thấy quả nhiên lời đồn không bằng gặp tận mắt. Vạn nhất còn chưa kịp nhìn rõ, tôi đã cụp mắt xuống. Giọng nói mềm mại gọi một tiếng. Phu quân. Tống Chiết liếc nhìn tấm khăn hỉ màu đỏ rơi trên giường, đôi mắt nheo lại, sắc khí ban đầu dần hóa thành vẻ hứng thú. Ban nãy hắn cũng chẳng dùng lực mấy, bà ta suy cho cùng chỉ là nô tỳ, người không biết còn tưởng kiếm khí của hắn xuất thần. Vị tiểu nương tử này của hắn, tựa hồ không hề yếu đuối như trong lời đồn đại, không thể tự lo liệu, nóng lòng gả cho hắn như vậy. Lẽ nào thật sự chỉ vì chút danh tiếng hão huyền đó? Hôm đó, nàng còn mơ thấy gì nữa? Có biết trước đó, kẻ ăn nói lung tung có kết cục gì không? Tôi rụt cổ lại. Sớm đã nghe qua ác danh của Tống Chiết. Chỉ cần sầm xì hắn một câu tức bị nhổ tận gốc lưỡi để làm thức ăn, sau đó ép nuốt xuống. Bảo không sợ là giả. Vừa rồi những lời đó là tôi nói bừa, lúc đó tôi bỏ chạy còn không kịp, làm sao còn đi sờ soạng một nam nhân lạ mặt thân thể tráng kiện. Nhưng ai bảo quy củ tân hôn là vén khăn trùm đầu mới tính là vợ chồng. Tôi đã chọn gả cho Tống Chiết, sẽ không cho phép sai sót dẫu chỉ một ly. Chuyện động phòng có thể tính toán sau, nhưng tấm khăn trùm này hắn nhất định phải vén. Những việc này sau khi bái đường, lão thái thái đã nói riêng với tôi. Có phải vậy không, phu quân? Sai người ra tiền viện hỏi một tiếng sẽ rõ. Đương nhiên chuyện rơi xuống nước chỉ có huynh và tôi biết. Tôi chỉ sợ phu quân không chịu làm phu thê với tôi. Như vậy thà tôi dẹp giá hồi phủ còn hơn, bởi đằng nào thì danh tiếng cũng hỏng bét rồi. Tôi nói ra nửa thật nửa giả, tỏ vẻ ấm ức cũng là nửa thật nửa giả. Lão thái thái nói với tôi chỉ là những vết thương cũ trên người hắn, bảo tôi quan tâm chăm sóc nhiều hơn. Còn nốt ruồi ở bụng dưới là kiếp trước người đó nói cho tôi biết. Tống Chiết khẽ nheo lại đôi mắt hồ ly, đang định sai người ra hỏi, ngoài cửa bỗng truyền tới tiếng tranh cãi của Xuân Đào. Các người không được vào. Đại phu nhân và đại thiếu gia mới vừa đi nghỉ, làm gì có chuyện đêm đại xông thẳng vào hỉ phòng nhà người ta, người tới vẫn không dừng bước, trực tiếp đẩy Xuân Đào ra, tiến đến trước cửa hỉ phòng rồi cất cao giọng, ta nói chuyện bà ta cũng chỉ đành câm miệng mà nghe, tới nghiệm thân cho đại phu nhân. Hầu phu nhân nói rồi, chuyện đại phu nhân gặp sơn tặc truyền ầm ĩ khắp nơi. Nay có bao nhiêu kẻ nhòm ngó hầu phủ chúng ta, nếu như không đưa ra một lời giải thích, chỉ e đối với đại công tử, đại phu nhân và danh dự của hầu phủ đều không tốt. Bởi vậy đặc biệt cầm bài tử, mời ma trưởng sự trong cung đến cho phu nhân nghiệm minh trong sạch, mong đại phu nhân phối hợp. Hiện tại ngay cả chờ đến sáng mai cũng không được, liền trực tiếp muốn nghiệm thân tôi. Dẫu cho là tôi trong sạch, sẽ coi như là Tống Chiết bất năng nhân đạo, hoặc là Tống Chiết hoàn toàn không hề đụng vào tôi. Nay bọn họ là phu thê nhất thể, một vinh cùng vinh, một nhục cùng nhục, cái nào nghe cũng chẳng lọt tai. Xuân Đào liều chết chặn cửa không cho vào. Kẻ kia lại ngoài cười nhưng trong không cười. Tiểu thư nhà cô rốt cuộc có trong sạch hay không? Lời của chúng ta nói đâu có tính. Nếu như sự thật là trong sạch, nghiệm thân một chút cũng không hề hấn gì. Hầu phu nhân chúng ta cũng là lo lắng những lời đồn đại bên ngoài, gây bất lợi cho đại công tử và hầu phủ. Hơn nữa trong cung đã chịu sai người tới, cũng nói rõ là hoàng thượng cũng rất lưu tâm việc này. Đại công tử chúng ta là người lập đại công cho quốc gia, sao có thể chịu uất ức như thế này? Đúng vậy a, giấu giấu giếm giếm, chỉ khiến người ta cảm thấy lạnh ông tôi ở bụi này. Nếu thật sự bị sơn tặc làm ô uế, mang cốt nhục trong mình, rồi vu oan cho đại công tử, vậy chẳng phải là nhiễu loạn huyết thống sao? Làm sao đối mặt với liệt tổ liệt tông của Trung Dũng hầu phủ đây? Xuân Đào cãi không lại bọn họ một đám người, hận không thể nhào tới cào vào mặt ả một cái, nhưng vướng phải bảo vệ cánh cửa nên không xông lên. Tức giận đến đổi luôn cả giọng, vậy cũng không được. Ngươi đã là đồ bồi giá của nhà họ Tạ mang qua đây, chính là người của hầu phủ rồi. Đến nay cả lời phu nhân mà còn không nghe, sau này chẳng phải định làm phản sao người đâu. Kéo nó xuống cho ta, Trương Di Nương muốn phản bác. Ánh mắt tôi lại vô cùng lạnh lẽo. Hai bà ma ban nãy vừa mới mở miệng dẫu hóa thành tôi cũng nhận ra được, đó là ma trưởng sự bên cạnh hầu phu nhân, họ Trương, và ma trong cung phái tới cùng họ Vân. Kiếp trước cũng là hai lão già này nghiệm thân tôi. Tuy tôi trong sạch, nhưng lời đồn truyền ra lại mập mờ nước đôi.
Nói nàng ấy tuy chưa mất trinh tiết, nhưng sau eo và gáy lại có mấy vết bầm, giống như đàn ông bóp chặt. Về sau tôi mới biết được, hầu phu nhân cùng Tề phi nương nương trong cung là biểu tỷ muội. Vân ma ma chính là người của Tề phi, Trương ma ma thì hoàn toàn bị Tạ Ngọc Yến mua chuộc, chèn ép tôi đến mức tôi có miệng cũng không. Kiếp này tôi đã đổi ý lấy Tống Chiết. Hầu phu nhân cứ như vậy mà chờ không kịp sao? Đêm tân hôn nghiệm thân tôi đã đành, lại còn đội cho Tống Chiết một cái nón xanh, khiến hắn cả đời này ngóc đầu lên không nổi. Quả là một mũi tên trúng hai đích. Mắt thấy ngoài cửa không khí càng lúc càng nóng, tôi chẳng hề do dự, lập tức đứng dậy gỡ phượng quan trên đầu xuống, cởi bỏ y phục mặc ngoài, lấy từ chỗ Xuân Đào chiếc khăn nghiệm thân trắng tinh đã chuẩn bị sẵn bên cạnh giường, bước đến chỗ xe lăn, nhìn một Tống Chiết với biểu tình sâu thẳm khôn lường. Phu quân, tình thế cấp bách. Thất lễ rồi nói xong, tôi cũng không quản Tống Chiết có đồng ý hay không, cúi đầu bắt đầu cởi ngoại bào trên người hắn. Ánh mắt Tống Chiết sầm lại, nương tử lời mời thì ân cần, e là vẫn phải để nàng thất vọng rồi. Tôi rốt cuộc cũng cởi được bộ ngoại bào, lộ ra lớp trung y trắng như tuyết bên trong, cố nhịn đi sự ngượng ngùng, vươn tay muốn cởi trung y của hắn, giả bộ thản nhiên đáp một câu, không hề gì, tôi tự mình làm được. Tống Chiết nhàn nhã chống cằm nhìn chằm chằm tôi, có vẻ như vốn dĩ không thèm coi người bên ngoài ra gì, cũng có khi là chuyện như này trải qua quá nhiều, sớm đã tê liệt luôn rồi. Cả kinh thành đều biết Tống Chiết tàn phế. Tạ Ngọc Yến sợ Trương Di Nương nói năng lung tung, dùng đủ mọi cách lo liệu bốc thuốc chữa bệnh cho hắn, gặp ai cũng khóc lóc vì trưởng tử đáng thương. Mọi người ai nấy cảm thán hầu phu nhân hiền lương thục đức, đối đãi với Tống Chiết còn hơn cả con trai ruột. Tôi cũng phải trải qua một kiếp rồi mới biết được cái gọi là tốt ấy cũng chỉ làm ra để cho người ngoài nhìn thôi. Trong thuốc đưa cho Tống Chiết vốn dĩ có độc, uống lâu rồi không chỉ chân không khỏi, mà thần trí còn từ từ rối loạn, phát điên phát cuồng, cuối cùng thống khổ mà chết. Đám hạ nhân hầu hạ Tống Chiết đều là người của bọn chúng, mặt ngoài thì cung kính, ngầm đằng sau lại dần vật làm khó. Bọn họ biết rõ Tống Chiết vốn sợ lạnh, mùa đông đôi chân đau nhức kịch liệt, nên than đưa cho Tống Chiết nhìn có vẻ tốt đẹp, kỳ thực đều bị hắt nước. Y phục mùa đông có vẻ như rất dày dặn, nhưng bên trong lại nhét đầy hoa long. Tôi đến đây, từ chuyện đầu tiên này trở đi, sẽ không để phát sinh thêm một lần nào nữa. Tống Chiết cọ cọ mấy ngón tay, liền cứ như vậy mở to mắt nhìn tôi, tự mình bày ra một cái hiện trường sau hồi mây mưa cuộn sóng. Nếu như không phải chính hắn đích thân trải qua, hắn có lẽ còn phải nghi ngờ tính chân thực của mọi việc lúc nãy. Vị hảo nương tử này của hắn, trừ lần đầu tiên ra thì toàn bộ quá trình đều chưa nhìn hắn một lần. Thậm chí đến lúc ngụy tạo xong hiện trường vẫn không hề nghĩ tới hắn, tựa hồ như hắn chỉ là một món công cụ. Nửa ngày Tống Chiết bật cười giận dữ, đáy mắt cuộn trào mây gió. Kẻ bên ngoài vừa nghe tiếng của tôi, đáy mắt hiện lên một chút đắc ý, một phát hất tung Xuân Đào, trực tiếp đẩy cửa xông vào. Đại phu nhân, không phải là lão nô. Vốn tưởng sẽ được nhìn thấy cảnh tượng tương kính như tân, nàng vốn căn chuẩn thời gian, giờ này vẫn chưa viên phòng. Kết quả vừa bước vào, Trương ma ma suýt chút nữa lảo đảo té sấp, chỉ thấy tôi xõa tung mái tóc ngồi trên mép giường bạt bộ, sắc mặt hồng nhuận, vẻ mặt thẹn thùng cài lại cúc cổ áo. Trên chiếc bàn con cuối giường bày sẵn khăn nghiệm thân đã qua sử dụng, trên đó dính một vết máu đỏ rõ ràng. Bất cứ người từng trải nào cũng biết trong căn phòng này vừa xảy ra chuyện gì. Không thể nào, không thể nhanh như vậy được. Lập tức lên tiếng, tỷ tỷ nói cái gì bất năng nhân sự. Trương ma ma theo bản năng vội tìm bóng dáng Tống Chiết, tính toán tìm ra một chút sơ hở. Ánh mắt tôi liền chuyển lạnh trong chớp nhoáng. Ban nãy ma ma vừa mới nói gì? Khăn nghiệm thân cũng đã có đây rồi, còn muốn nghiệm thân gì nữa? Đại phu nhân, ngài vẫn nên cho lão nô kiểm tra trên thân đi. Ta cũng dễ về phục mệnh không phải sao? Nhỡ đâu máu trên chiếc khăn nghiệm thân đó là máu khác thì sao? Chuyện khuê phòng của hai phu thê chúng tôi phải báo cáo cho ai đây? Làm sao mà báo cáo? Là bà mẫu hay là hoàng thượng muốn biết? Phu nhân, hoàng thượng trăm công nghìn việc, nghĩ đến chắc không có hứng muốn biết việc chăn gối của tiểu phu thê nhà thần tử. Đó nếu là bà mẫu muốn. Con trai đã lớn như thế này rồi, quan tâm việc ăn uống thì cũng thôi đi. Sao còn lưu tâm cả chuyện phòng the làm gì? Hay là có sở thích kỳ quái gì không thể thấy được mặt trời sao? Trương ma ma thấy tôi lằng nhằng không chịu, trong lòng càng chắc chắn tôi không còn tấm thân xử nữ, chỉ đang ở đây giả thần giả quỷ. Hầu phu nhân chỉ quan tâm tới sức khỏe của đại công tử, cũng là lo lắng đại công tử bị bôi nhọ danh tiết. Nếu đại phu nhân trong lòng không có quỷ, liền để lão nô xem qua một mắt cũng tốt, về còn giúp phu nhân yên tâm. Ta tất nhiên không sợ, nhưng phải có chứng cứ đàng hoàng, bằng không nữ nhi nhà họ Tạ ta tân hôn bị chặn lại, đêm động phòng lại bị nghiệm thân, còn ra thể thống gì nữa? Đại phu nhân cần bằng chứng gì? Lời đồn đại bên ngoài chính là bằng chứng lớn nhất. Nếu bà mẫu đã muốn xem, trong cung cũng đã cử người tới rồi, vậy thỉnh quý nhân phái người từ hoàng cung tới đây làm chứng cho. Ta sai nha hoàn về nhà mời cha nương, sau đó tới nhà cữu cữu mời cữu mẫu cữu cữu. Ta cùng tướng công đều đã nghiệm thân, mọi người cùng tới chứng giám cho rành mạch. Nếu trên thân ta thực sự có sẹo xước, các người không vừa mắt ta, vậy là do ta tự chuốc lấy.
Nhưng nếu trên thân hai ta không một tì vết, các người còn hạch sách làm khó người vợ mới qua cửa này như vậy. Nương của muội chẳng qua là do bà mẫu bất mãn với người con dâu này. Đúng dịp xin hoàng cung một đạo thánh chỉ hòa ly, để cữu cữu cùng cha nương dẫn ta quay về. Mọi người làm một cái kết thúc gọn gàng sạch sẽ, đỡ cho sau này sinh con đẻ cái lại phát sinh thêm rắc rối. Ngươi cảm thấy thế nào? Trương Mama cứng họng lưỡi líu lại, vốn tưởng rằng Tạ Ngọc Cẩm chỉ là tiểu thư khuê các, da mặt mỏng, dễ bề tùy ý, thật không nghĩ tới lại liều lĩnh như vậy. Mụ nào dám tự mình quyết định cơ chứ? Đám người sẽ bị mời tới kia, người nào người nấy thân phận cao quý, chỉ vì chút chuyện gối chân của vợ chồng nhỏ mà tụ tập tại đây. Truyền ra ngoài người bị chê cười không phải là Tạ Ngọc Cẩm, mà lại là Trung Dũng hầu phủ mất thôi. Nhưng nếu cứ thả cho Tạ Ngọc Cẩm không nghiệm thân, làm sao có thể ăn nói với phu nhân? Mụ ta chưa kịp lên tiếng, Vân Mama đi từ trong cung tới lại hoảng sợ. Bản thân vốn là được người khác nhờ tới đi một lượt cho xong quá trình, đâu có cầm bài tử để xuất cung đi đâu. Nếu như thực sự kinh động tới hoàng cung, đây chính là tội hậu cung cấu kết lén lút cùng triều thần, đến lúc ấy liên lụy cả tề phi nương nương, thì chút tình nghĩa nhạt nhòa cùng hầu phu nhân làm sao bù đắp được những kinh doanh mưu mô trong cung ngần ấy năm. Đại phu nhân nói đùa rồi. Ngài cùng đại công tử là lương duyên hoàng cung ngự tứ, cả hoàng cung chúc mừng còn không kịp, làm sao có thể bất mãn chứ? Lão nô chỉ là phụng mệnh xuất cung, xem bộ dạng tân phu nhân của đại công tử, đã thấy đại phu nhân dung mạo khuynh thành, nhanh nhẹn chu toàn liền an tâm rồi. Lão nô phải quay về phục mệnh đây. Nói xong, chưa đợi Trương Mama cất lời đã vội vã hành lễ một cái, sau đó xoay người rút đi. Trương Mama chỉ có thể cầm lấy chiếc khăn nghiệm thân, vẫn không chịu can tâm, ấm ức nhìn quanh quất, sao không thấy đại công tử đâu? Lão nô ít nhất cũng phải xác nhận đại công tử bình an, mới có thể trở về báo cáo với hầu phu nhân. Để Mama chê cười rồi, vừa rồi sự việc vẫn chưa xử lý xong, ngài cứ muốn xông vào bên trong. Tướng công chàng ấy e là tính tình có chút nóng này. Cút Trương Mama sợ giật thót cả người, nên mới có chút nóng lòng vạ miệng run rẩy ôm khăn nghiệm thân bỏ. Vở diễn này cứ như mọc thêm cánh mà bay xa bay bổng. Giữa màn đêm tịch mịch, kẻ thì vui mừng người lại sầu muộn. Tống lão thái thái một mực không chợp mắt được, đang nhắm mắt dưỡng thần tựa vào gối. Nghe thấy Mama bên cạnh truyền tin về, lập tức tỉnh táo ngay, ánh mắt đục ngầu đột nhiên sáng bừng. Ngươi nhìn thấy tận mắt không? Trên chiếc khăn đó đã thấy hồng, chảy máu là hai đứa nó viên phòng rồi ư? Nô tỳ thấy vô cùng rõ ràng chân thực. Chưa bàn tới chiếc khăn đó, đại phu nhân mắt biếc tựa xuân thủy, rõ ràng là bộ dạng được ân sủng. Thực sự chắc chắn là đã viên phòng rồi. Đại phu nhân còn nhắc tới chuyện hài tử. Quả là một người thấu tình đạt lý, chỉ 2-3 câu đã đuổi được Trương Mama và Vân Mama đi rồi. Nàng ấy còn nói lại toàn bộ những lời thô tục bóng gió đó một cách chua cay, nhưng cũng chẳng hề có ý chê bai lắm. Hầu phu nhân xuất thân vốn cũng không tính là cao, chỉ là khi trước bất đắc dĩ lắm, hầu gia không chịu tục huyền, đại công tử trọng thương, trước sau không có người nối dõi, mới tạo cơ hội cho ả ngồi lên vị trí điền phòng này. Chỉ là có những người ở ngôi vị cao quen thói rồi, liền quên mất thân phận trước kia của bản thân. Những lời này nếu nói với người khác có thể hơi thô tục một chút, nhưng đối với hầu phu nhân mà nói, lại vừa hay đâm trúng nỗi đau. Những năm qua ả cũng hống hách đủ rồi, cũng tới lúc nên có người dần mặt ả một trận. Bà nhìn cái bộ dạng nôn nóng của ả xem, Chiết Nhi mới cưới được một tiểu nương tử nhà họ Tạ, ả đã sợ như chim sợ cành cong, sợ rằng cánh chim bay đủ lông đủ cánh sẽ cướp mất tước vị của Tống Tuần. Đến ngay cả người trong cung cũng lôi ra dùng. Đúng là hạng người tầm thường, xuất thân cửa nhỏ, thiển cận nông cạn. Hầu phủ nếu thực sự rơi vào tay hai mẹ con bọn họ, e là sẽ sớm lụn bại thôi. Ả cứ ngỡ những chuyện bỉ ổi ả làm không ai hay biết. Thực ra tâm can ta như gương sáng vậy, chỉ là Chiết Nhi nay thân thể như thế, lại chưa có con cái. Thân già ta chịu đựng không nổi. Hơn nữa chuyện sơn tặc rốt cuộc là như thế nào, bây giờ thì tốt rồi. Cuối cùng cũng xuất hiện người có thể chống lưng. Nàng ấy nếu như sinh được vài tiểu tôn tử, ta đây cũng coi như không phải cúi mặt với mẫu thân nó. Lão nô chưa từng thấy đại thiếu gia ngoan ngoãn phục tùng như vậy. Hẳn là thích thực sự rồi. Ngài cứ việc an tâm mà yêu thương bảo bọc đại phu nhân. Về sau phu thê hòa mục êm ấm, ngài cứ vì hài tử của bọn họ mà chủ tính lo toan. Hầu phủ này vẫn chưa có đời kế cận nào mà. Nếu như Tống Chiết cùng tôi sinh ra hài tử, đó chính là trưởng phòng đích tử của hầu phủ, có thể kế thừa tước vị được, chỉ có nàng mới biết được. Kể từ ngày đôi chân Tống Chiết bị tàn phế, lão thái thái chưa từng có một giấc ngủ ngon, luôn luôn nơm nớp lo sợ canh cánh trong lòng, không dám quá mức thiên vị che chở, cũng không thể làm ngơ mặc kệ. Mỗi lần Tống Chiết gặp biến cố, lão thái thái lại rửa mặt bằng nước mắt, tức trắng đêm dài nhưng lại không dám bước tới nửa bước, chỉ sợ rước hận thù. Nếu lão thái thái sụp đổ, Tống Chiết tại hầu phủ này cũng không có đường sống.
cho nên chỉ có thể âm thầm chống đỡ sau lưng hắn. Bây giờ cuối cùng cũng có chỗ trông cậy rồi. Lão thái thái ngồi bật dậy, tinh thần trở nên sáng suốt. Ngươi đi, lấy toàn bộ thảo dược đại bổ trong phòng ta ra đây, đem tặng hết cho Ngọc Cẩm. Đồng thời, tất cả đồ ăn thức uống của hai đứa, ngươi phái người âm thầm theo sát bảo vệ, tuyệt đối không được xảy ra bất kỳ sơ sót nào. Ta cũng có một khoảng thời gian chưa tiến cung dạo bước, ngươi giúp ta đưa bái thiếp vào cung. Bên kia, ở chính phòng lại là một phong cảnh hoàn toàn tương phản. Hầu phu nhân vẻ mặt không thể tin nổi, trừng trừng nhìn khăn nghiệm thân. Bà đã kiểm tra rõ ràng chưa? Thực sự là xử nữ sao? Trương Mama không dám nói sự thật, đành đáp, lão nô thấy đại phu nhân sắc thái kiều mị, trên thân còn có hồng ấn, vết đỏ, bị đại thiếu gia nhéo ra, quả thực là bộ dáng được ân sủng. Tống Chiết đâu, đại công tử luôn ở phía trong. Nhưng lão nô lén liếc mắt nhìn một cái, cũng là xiêm y xộc xệch. Hầu phu nhân giận đến mức đau đầu. Tỷ tỷ đột nhiên gả cho tên, là món đồ mà Tuần Nhi không thèm, thế mà lại để Tống Chiết nhặt được món hời. Bây giờ hay rồi, hôn sự hoàng thượng ngự tứ, cộng thêm việc Tống Chiết vốn đã có chiến công, nhà họ Tạ liên thủ cùng Tống Chiết, tước vị này của Tống Tuần liệu còn giữ được không? Ngay cả nếu bảo toàn được tước vị, nếu như Tống Chiết cùng Tạ Ngọc Cẩm sinh hạ hài tử, vậy thế hệ kế tiếp, tước vị đó sớm muộn cũng phải trả lại thôi. Như vậy sau bao năm chờ đợi ta còn lại gì chứ? Phần cơm trước đó ta dặn dò ngươi đưa, Tống Chiết vẫn ăn đều đặn chứ? Vẫn dùng đều ạ? Người của chúng ta đều âm thầm theo dõi, mỗi bữa ngày ấy đều dùng hết. Vậy thì cứ thêm một vị thuốc nữa vào đi, bọn chúng không thể sinh hài tử được. Phu nhân, nhà họ Tạ còn có một thứ nữ, tên gọi Tạ Ngọc Yến, chẳng cần kẻ khác ở sau lưng châm ngòi ly gián. Tân hôn qua đến ngày thứ hai, Tống Chiết chẳng hề bước về tân phòng. Tôi đang kiểm kê của hồi môn, chuẩn bị quà cáp để ngày mai về lại nhà đẻ. Xuân Đào vội vã từ ngoài xông vào. Tiểu thư, không, đại phu nhân, người sao vẫn còn rảnh rỗi bày vẽ mấy thứ này? Đại công tử hôm qua vừa tới chỗ Phùng Di Nương, hôm nay lại đi dạo chỗ Vương Di Nương. Cách xa như vậy nô tỳ vẫn có thể nghe thấy tiếng cười đùa vang. Ngày mới tân hôn, 3 ngày lại mặt còn chưa tới, hắn đã không đợi nổi nữa đi tìm lũ tiện tỳ hôi hám đó. Nếu như chuyện này để truyền ra ngoài, mấy ngày nay trong đầu tôi toàn là mấy chữ truyền ra ngoài, truyền ra ngoài. Vội vã đưa tay ngăn Xuân Đào lại. Truyền ra ngoài thì sao? Chẳng phải trước đây đã truyền ra ngoài nhiều như vậy rồi, vẫn bình thường đó thôi. Tôi cũng rất sầu não. Kiếp trước Tống Chiết chính là thanh tâm quả dục, ít ham muốn. Rất lâu sau tôi mới biết được, 8 tên tiểu thiếp đó chỉ là đồ trang trí. Sau này Tống Chiết trở về giết vô số người, nhưng chỉ ngoại lệ với 8 tiểu thiếp đó cho một chỗ. Đàn ông tốt có mỹ nhân ngồi trong lòng cũng không loạn lạc. Đại khái cũng là không thể làm gì được. 2 chữ tàn phế chưa kịp thốt ra khỏi miệng, đại công tử không đi cùng ngài, nhị tiểu thư sợ là lại tiếp tục mỉa mai châm biếm ngài thôi. Rõ ràng là tự dưng rước phiền não cho phu nhân. Đáy mắt hiện lên một tia lạnh lùng. Tôi chợt nhớ ra điều gì. Lão thái thái hôm qua chẳng phải vừa đưa tới mấy dược liệu quý hay sao? Em đem tất cả đi sắc thành một chén canh đưa qua đó. Đại công tử không uống thì đưa cho đám tiểu thiếp đó uống. Cứ nói là ta ban thưởng. Xuân Đào đối với tôi xưa nay luôn một mực nghe theo, tuyệt đối không bao giờ hỏi tại sao. Tới chừng sinh sự liền đem chuyện này ném qua một bên, vui vẻ hớn hở nói, nô tỳ nghe nói lão thái thái bình thường bế quan ở Phật đường, rất ít khi bước ra ngoài, nhưng những thứ đồ ban cho ngài toàn là vật chân quý. Nô tỳ nhìn lướt qua còn thấy không ít bảo vật trong cung ban, chắc hẳn là cực kỳ ưng ý phu nhân. Có lão thái thái chống lưng, mai sau đại công tử thân thể tịnh dưỡng ổn định, sinh một tiểu thiếu gia kháu khỉnh, những tháng ngày sau này của người sẽ bớt khổ rồi. Tôi dừng động tác trên tay. Kiếp trước Tống lão thái thái đối với tôi vốn không có nhiều hảo cảm, nhưng cũng chẳng thích Tạ Ngọc Yến. Sau khi lão thái thái tạ thế trước tôi chưa được bao lâu, Tống Chiết cũng rời bỏ hầu phủ, giữa chúng tôi không có quá nhiều giao tình ân oán, càng đừng nói là nâng đỡ bảo bọc. Chuyện lần này rốt cuộc là sao? Tôi đổi ý lấy Tống Chiết, mọi chuyện liền đều thay đổi sao? Tôi lờ mờ hình dung ra điều gì đó, nhưng không chắc chắn. Bảo Xuân Đào mang đĩa điểm tâm làm hồi sáng đưa cho lão thái, chuyển đến đó tiện thể thuận miệng dặn dò một tiếng, bảo lão thái thái ăn ít măng trúc lại, ăn nhiều rau xanh do tự nhà mình trồng ấy. Lão thái thái rất thích ăn măng trúc, thứ đồ này rất khan hiếm, hàng năm đều lấy về từ Xuyên Châu, thỉnh thoảng cũng là đồ cung tiến của hoàng cung, chỉ cần có, phần lớn sẽ đưa thẳng tới sảnh lão thái thái. Kiếp trước lão thái thái chính là vì ăn nhiều măng trúc mà bị hóc nghẹn đến chết.
Tôi nói giả vờ vô tâm, nhưng lão thái thái lại là người nhạy bén tinh tường, đã cảm nhận được hàn ý lạnh thấu xương dưới đáy mắt tôi. Ngày hôm sau là đến lễ lại mặt, Tống Trích vẫn không xuất hiện. Tôi dẫn Xuân Đào đứng chờ ở cửa một lúc, rồi từ bỏ, buông rèn cửa xuống ra hiệu sa phu khởi hành. Có một vài việc tôi tự mình giải quyết cũng rất tốt. Nhà họ Tạ tổ chức lễ lại mặt 3 ngày này vốn là việc rất náo nhiệt, nhưng việc Kiệu Hoa bị sơn tặc chặn đánh trên đường tân hôn đã lan ra ầm ĩ khắp thành. Tuy cuối cùng vẫn thuận lợi gả vào nhà họ Tống, nhưng Tạ phụ vẫn ghét bỏ tôi làm nhà họ Tạ mất mặt, trực tiếp cáo bệnh trốn trong phòng không ra mặt. Cuối cùng chỉ có Tạ mẫu dẫn Tạ Ngọc Yến và Trương Di Nương ra cổng đón người. Tạ mẫu đã sớm biết mọi chuyện xảy ra tại Trung Dũng hầu phủ, thấy một mình tôi bước xuống từ xe ngựa, đôi mắt vốn sưng húp lập tức trào ra nước mắt. Cẩm Nhi, con phải chịu tủi thân rồi. Mấy chữ ngắn ngủi đơn giản nhưng lại ẩn chứa vô vàn đau xót chua cay. Mấy ngày nay luôn gắng gượng gồng mình, thế nhưng giây phút nhìn thấy mẫu thân, tôi như hóa thành đứa trẻ. Tất thảy kiên cường đều vỡ vụn tan tành, nước mắt cũng suýt chút nữa rơi theo. Tiếp trước bởi vì tôi nhìn lầm người, hại đại ca chết không toàn thây. Mẫu thân cũng vì đau buồn công tâm mà quy tiên theo. Giờ đây gặp lại mẫu thân nguyên vẹn đứng trước mặt, con tim tôi cũng phải run rẩy bồi hồi. Tôi nắm lấy đôi bàn tay mẫu thân, ngăn không cho nước mắt tuôn rơi. Nương, Cẩm Nhi không tủi thân, tướng công đối đãi con rất tốt, có chàng ấy ở đó, người hầu phủ không kẻ nào dám bắt nạt con. Lời này hoàn toàn không phải lời nói vô căn cứ, chỉ ít là đến hiện tại tôi chửi mắng mẹ chồng đêm tân hôn về sở thích đặc thù với con trai đã vang danh khắp phủ. Toàn bộ trên dưới hầu phủ cũng chả có người nào dám cao giọng lớn tiếng với tôi. Nhưng thế thì sao cơ chứ? Dưới ánh mắt của Tạ mẫu, tới cuối cùng nhi nữ bảo bối của bà ấy lại đi gả cho kẻ tàn phế. Hôm nay về nhà đẻ lại lủi thủi một thân một mình trước mặt mọi người. Bà ấy không thể vứt bỏ quy củ. Bà vừa kéo tay tôi đi vào trong môn, chất giọng đay nghiến trung hoa của Tạ Ngọc Yến lại vang lên. Tỷ tỷ quả thực là chịu thiệt thòi tủi thân mà, nhưng dẫu sao tỷ cũng là đích nữ Tạ gia. Cô ta đành gượng gạo bẻ lái sang chuyện khác, cũng không thể uất ức chính bản thân mình, chấp nhận lấy một kẻ tàn phế a. Bộ dạng đau lòng không nguôi, thế nhưng chẳng che giấu nổi sự bất mãn trong đôi mắt cô ta. Chưa đủ, nhiêu đây làm sao mà đủ? Tạ Ngọc Yến từng huyễn hoặc vô số lần, Tạ đại tiểu thư cao cao tại thượng bị từ hôn ngay đêm tân hôn. Kết quả Tạ Ngọc Cẩm trong ngày đại hôn lại không bị trả về, bây giờ lại bắt thóp được tôi lủi thủi một mình. Cô ta làm sao chịu để yên được? Chẳng đường được lời còn chưa kịp nói hết, tôi liền tặng một cái tát lên mặt cô ta. Tạ Ngọc Yến đứng sững sờ chôn chân tại chỗ, nhất thời không biết phải nói gì, chỉ lắp bắp đờ đẫn hỏi lại một câu: tỷ tát muội. Bạch nhãn hồng khẩu, răng trắng môi đỏ, há mồm là ngậm máu phun người, một kẻ thứ nữ tung tin đồn nhảm hủy hoại thanh danh của ta, không đáng đánh sao? Đôi mắt giá lạnh như băng của tôi dọa Tạ Ngọc Yến dùng mình sợ hãi. Thứ nữ Tạ Ngọc Cẩm ngày trước sẽ không nói như vậy. Cô ta chưa từng treo hai chữ đích thứ ở miệng, đối đãi với đệ đệ muội muội đều bình đẳng như nhau, nhưng tôi đã trùng sinh. Nhìn kẻ thù ác trước mắt đã hại tôi cả một đời, thậm chí hại chết cả một nhà cậu tôi diệt môn thê thảm. Nỗi hận thù của tôi tựa như rễ dây leo chẳng chỉ phát triển mạnh mẽ dưới đáy lòng sâu thẳm, bện chặt tâm tư khiến tôi hận không thể một phát giết chết cô ta thật khoái chí. Nhưng mà bây giờ vẫn chưa đến lúc. Bọn chúng đâu thể nào cứ thế đi tìm cái chết. Ca và cả nhà của cậu tôi, cảnh chết thê thảm bi đát của mỗi một người, tất thảy giống hệt như một chiếc đèn kéo qua lại chớp loáng trong tâm trí tôi. Chết một lần thôi thì làm sao mà đủ? Kiếp này, những thứ bọn chúng muốn, tôi bắt bọn chúng phải mất hết. Những thứ cầm tận tay cũng không cách nào giữ nổi. Tôi muốn cho bọn chúng sống không bằng chết. Như vậy mới đủ để trả được mối nợ máu một kiếp này. Tôi đã đỡ lấy Tạ mẫu đi thẳng vào trong, căn bản không thèm để tâm tới Tạ Ngọc Yến. Trương Di Nương được Tạ phụ sủng hạnh, tuy trước kia chưa từng nắm quyền quản gia, nhưng sớm đã quen thói cáo mượn oai hùng. Tự nay tận mắt nhìn thấy con gái mình bị đánh, người đánh lại là một số nữ mất hết thanh danh, liền tức giận lồng lộn. Tống gia đại công tử về tới nhà là hô đánh hô giết. Người không biết lại tưởng cô gả cho hầu gia, làm hầu phu nhân cơ đấy. Kết quả thì sao? Là gả cho một tên thọt, một tên tàn phế. Nói tới đây, ánh mắt của Trương Di Nương trở nên hiểm độc vô cùng. Nói Yến Nhi ngậm máu phun người há? Nếu như không phải cô bị sơn tặc lấy đi thân ngọc ngà, tiểu hầu gia làm sao mà không thèm cô chứ? Bà ta hừ lạnh một tiếng, mãn nhãn xót xa nhìn về phía Tạ Ngọc Yến. Yến Nhi đáng thương của nương, để nương xem có bị thương nặng không? Con sắp gả tới hầu phủ làm hầu phu nhân cơ mà. Trên mặt đâu thể để mang sẹo được. Tôi dùng ánh mắt lạnh lùng nhìn hai mẹ con họ, đứng đó chửi chó mắng mèo đơm đặt ầm ĩ. Ngón tay tôi nhẹ nhàng lướt trên tay vịn của chiếc ghế. Kiếp trước bọn chúng sắp đặt sơn tặc cướp Kiệu Hoa mới chỉ là khởi đầu, hại tôi thanh danh nát bét dập vùi. Chỉ vì Tạ Ngọc Yến trong bụng hoài thai hài tử của Tống Tuần, bọn họ liền có thể trà đạp cuộc sống của kẻ khác không từ thủ đoạn như vậy. Hiện tại kế hoạch đều vỡ vụn hết, bọn chúng tất nhiên không thể ngồi yên. Có điều kịch hay của tôi chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Hai mắt tôi hơi nheo lại, trong chất giọng mềm mại dịu dàng lại ẩn chứa nét băng lạnh. Đánh hỏng một cái tát thôi,
vừa hay ta có mang theo đại phu tới, để người bắt mạch cho muội muội. Tổn thương chỗ nào, ta sẽ thay hầu phủ bồi thường. Mấy chữ cuối cùng, tôi nhấn cực kỳ nặng chữ bồi, làm Tạ Ngọc Yến căng thẳng sợ hãi. Cô ta làm sao dám để đại phu bắt mạch một khi Trần gia trong bụng đang mang thai, thanh danh sẽ bị phá hủy toàn bộ, càng không có chuyện được gả vào hầu. Dẫu có bực tức chán chường, cô ta cũng chỉ đành nghiến răng cúi đầu xin nhún nhường. Muội có thể xảy ra chuyện gì được chứ? Tỷ tỷ dù sao gả ra ngoài rồi, cũng là đích trưởng nữ trong nhà. Giáo huấn muội vốn là điều nên làm. Phải vậy không sao? Ta cảm thấy Di nương có vẻ oán giận bất bình. Quả thực là không khỏi khiến bọn muội nghĩ nhiều. Có phải là muốn cùng bị ăn tát với muội không? Thiếp dù sao cũng là nô tỳ, ta nói chuyện cũng chỉ đành chịu nghe thôi. Trương Di nương muốn phản bác. Tạ Ngọc Yến sợ Trương Di nương nói sai nói bậy, lập tức chen lời. Tỷ tỷ nói cái gì vậy? Nương muội chẳng qua là thương xót muội, mới có chút nóng lòng vạ miệng thôi. Hơn nữa chuyện liên quan tới Sơn Tặc rốt cuộc là như thế nào? Tỷ tỷ đột nhiên gả cho tên. Hai chữ tàn phế nuốt lại chưa kịp thốt ra khỏi đã bị ánh nhìn lạnh thấu xương của tôi trấn áp. Cô ta đành đổi một đường khác, Tống gia đại công tử. Là không khỏi khiến bọn muội nghĩ nhiều. Có gì đáng để nghĩ chứ? Tống Tuần đó tuy là hầu gia, nhưng chỉ là kế thất không còn nối dõi, đâu thể tôn quý bằng tướng công nhà ta. Đều ngồi xuống đi. Trước khi về, ta đặc biệt hầm yến xào cho mọi người nếm thử. Nói xong Xuân Đào bưng khay bước lên. Ta đưa từng phần cho mẫu thân, Tạ Ngữ Yên và Trương Di nương, mau nếm thử đi. Đây là món ta phải dậy sớm hầm suốt 2 canh giờ đó. Không chỉ vậy, ta còn đặc biệt tìm bộ trang sức thượng hạng trong của hồi môn để làm quà cho Tạ Ngữ Yên. Tạ Ngữ Yên lập tức quên đi cái tát vừa rồi, cầm bộ trang sức thích không buông tay, cùng Trương Di nương bên cạnh vui đến mức không khép được miệng. Nhưng chưa đầy một khắc, Tạ Ngữ Yên đã nhíu mày. Nàng ta ôm bụng ngước mắt cầu cứu, nhìn về phía Trương Di nương. Ta đau bụng quá. Thế này là sao? Bà ta vội vàng xoay mòng mòng nhìn chiếc bát trống bên cạnh, trợn mắt lạnh lùng nhìn ta. Là cô đã bỏ thứ gì vào yến xào? Cô muốn hại Yên Nhi ta lại ăn thêm một miếng yến xào, rồi mới đặt bát xuống. Sao lại thế? Chỉ thêm một chút hồng hoa thôi mà. Rất tốt cho cơ thể nữ tử. Sao muội muội lại thấy khó chịu chứ? Mau gọi đại phu tới xem thử đi. Vừa nghe đến hồng hoa, sắc mặt Trương Di nương và Tạ Ngữ Yên chợt biến đổi. Thứ này quả thực là đồ tốt, nhưng đối với phụ nữ có thai thì ảnh hưởng có thể lớn có thể nhỏ. Liều lượng một khi quá mức thì sảy thai cũng có khả năng. Nhưng nhìn trạng thái của Tạ Ngữ Yên là biết không ảnh hưởng nặng đến thế. Nhưng tình huống này vẫn nên nằm nghỉ ngơi thì tốt hơn. Nàng ta cắn chặt răng hàm, hậm hực nói, thứ tốt như vậy sao có thể ảnh hưởng thân thể được? Chắc là hôm qua ta ăn nhầm đồ thôi. Đi nằm một lát là khỏe, không cần phiền đến tỷ tỷ đâu. Là không muốn phiền ta, hay là muốn mượn cớ này vu oan cho ta? Từ lúc ta bước vào cửa, các người đã a dua theo lời đồn, vu miệt ta bị ác tặc làm nhục thanh bạch. Bây giờ lại nói trong yến xào có bỏ thuốc, chẳng lẽ thân thể muội muội thực sự không khỏe? Chỉ là không phải do ăn nhầm đồ, mà là bị ảnh hưởng của hồng hoa. Thế là bị làm sao nhỉ? Nửa câu sau ta không nói tiếp. Khuôn mặt Tạ Ngữ Yên lại hơi tái đi, không phải vì đau bụng mà là vì bị nói trúng tâm can. Chút đau bụng vừa rồi đã sớm bị lời dọa dẫm lúc nãy làm cho biến mất. Nàng ta dù sao cũng là người đang mang thai, quỳ lâu quá sẽ thế nào? Nhưng không quỳ không được, cắn răng một cái nàng ta vẫn quỳ xuống. Ta là vì lo lắng cho tỷ tỷ, nên mới vì mấy tin đồn bên ngoài mà rối loạn tâm trí. Xin tỷ tỷ tha thứ. Lời tuy nói như vậy, Tạ Ngữ Yên lại liên tục ra hiệu bằng mắt cho Trương Di nương. Người có thể ép được ta trong toàn bộ Tạ gia chỉ có Tạ phụ. Trước đó bọn họ đã tiêm nhiễm vào đầu Tạ phụ, khiến ông tức giận căn bản không muốn gặp đứa con gái này. Bây giờ nhìn thấy ta về lại nhà mẹ đẻ, lại đánh mắng trách phạt Tạ Ngữ Yên, chắc chắn sẽ tức giận đuổi thẳng ta ra ngoài. Trương Di nương lập tức lách người đi ra ngoài. Đây là chiêu trò quen thuộc của hai mẹ con nhà này. Mẫu thân tức giận muốn cản lại, ta nắm lấy cánh tay bà nhẹ nhàng lắc đầu. Phụ thân vẫn luôn rất yêu thương ta, tại sao kiếp trước lại không nghe ta giải thích lấy nửa lời, trái lại còn vội vã gả Tạ Ngữ Yên qua đó? Nên đứa bé này chính là sự tồn tại mà phụ thân cũng biết. Nghĩ đến đây, ta nhịn không được cắn chặt môi. Cho dù kiếp trước đã trôi qua mấy chục năm, nghĩ tới việc người cha từng yêu thương ta lại dung túng tất cả những chuyện này, trơ mắt nhìn ta bước vào ngõ cụt, thậm chí cuối cùng còn trở thành hung thủ táng mạng chính mình. Nơi ngực trái như bị một bàn tay vô hình siết chặt lấy, vừa đau vừa xót. Chẳng bao lâu sau, Tạ phụ hầm hầm bước tới. Có chuyện gì thế? Phụ thân, con không sao đâu. Tỷ tỷ giáo huấn con là việc đương nhiên.
Ai bảo con lo lắng tỷ ấy xảy ra chuyện nên lỡ lời chứ? Chỉ một câu này đã khiến Tạ Phụ đau lòng đến tột độ. Ông bước sải bước vào sảnh lớn, đưa tay đỡ Tạ Ngữ Yên dậy, thất vọng nhìn về phía ta. Ánh mắt lạnh lùng đó khiến cho tia ấm áp cuối cùng nơi lồng ngực ta cũng bị dập tắt hoàn toàn. Sự thiên vị của ông đối với Tạ Ngữ Yên rõ ràng đến thế, thiên vị mù quáng đến mức này mà kiếp trước ta lại chẳng hề phát hiện ra. Con ở bên ngoài để mất mặt lớn đến thế, về nhà lại còn đánh mắng phạt quỳ, là muốn làm gì đây? Ở bên ngoài chịu uất ức, về nhà tìm người chút giận sao? Ta cũng thất vọng tương tự. Hóa ra người phụ thân ta luôn tôn kính cũng chỉ đến thế mà thôi. Ta không khóc nổi, chỉ thấy ngột ngạt. Nếu tính theo tính khí của kiếp trước, ta nhất định phải tranh rõ đúng sai. Không ngoài dự liệu, cuối cùng phụ thân cũng sẽ thỏa hiệp. Dù sao danh tiếng hiện giờ của ta vẫn còn, lợi ích mang lại cho Tạ gia lớn hơn nhiều so với đứa thứ xuất như Tạ Ngữ Yên. Ta thầm cười lạnh, bàn tay nhéo mạnh vào đùi một cái, nước mắt cũng tuôn rơi. Phụ thân, ngày nữ nhi xuất giá, vì tránh mưa nên mới không gặp phải sơn tặc. Kết quả hầu phủ đó cứ một mực hất nước bẩn lên người con. Còn muốn làm hỏng danh tiếng của toàn bộ Tạ gia. Người ngoài thì thôi đi, sao đến người cũng không hướng về con? Dù sao cũng là cô con gái do chính mình nâng niu từ bé. Tạ Phụ nghe ta nói vậy, hàng lông mày cau lại, nhưng khi quay sang nhìn thấy bộ dạng co rúm đầy vẻ hoảng sợ của Tạ Ngữ Yên, trong lòng vẫn bực tức. Bọn họ không rõ trắng đen, con nói rõ là được. Hành hạ muội muội con như thế để làm gì? Con đánh mắng rồi lại bắt quỳ phạt này là diễn cho ai xem? Phụ thân nói đúng, là con đã lỗ mãng. Vừa nãy muội muội cũng nói bị đau bụng. Xuân Đào, ngươi mau đi mời Ngô đại phu tới bắt mạch cho muội muội đi. Vâng thưa tiểu thư. Xuân Đào là một đứa lanh lợi, không cho bất kỳ ai có cơ hội ngăn cản, ngay lập tức lao vụt ra ngoài. Không cần, không sao, muội không sao đâu. Muội, dù gì chúng ta cũng là tỷ muội, muội tuyệt đối đừng giận dỗi với ta. Cứ để đại phu kiểm tra xem sao, cho yên tâm nhé. Vẫn nên kiểm tra một chút cho yên tâm. Ngộ nhỡ để lại mầm bệnh gì, vậy thì phiền phức lắm đó. Ông ấy đâu biết trong bụng Tạ Ngữ Yên đang mang thai. Trong lòng ta nhẹ nhàng thở phào một hơi. Sự thay đổi thái độ quá lớn của Tạ Phụ đối với ta thật sự chỉ đơn thuần là do ta thất tiết sao? Nhưng đến cơ hội phản bác cũng không cho. Vậy có phải là quá đáng với ta rồi không? Trong lúc đang mải suy nghĩ, Ngô đại phu đã đi tới. Đại phu nhân, Ngô đại phu đây rồi. Mau bắt mạch cho muội muội ta đi. Kẻo bệnh ra đấy. Thấy phụ mẫu xót xa, Tạ Ngữ Yên còn định rời đi, vừa hay sức tay ta lại rất lớn, nàng ta nửa điểm cũng vùng không ra, gần như là bị ấn lên ghế để bắt mạch. Ngô đại phu liếc nhìn Tạ Ngữ Yên, khuôn mặt thoáng chút ngỡ ngàng. Ngô đại phu, cơ thể muội muội ta có vấn đề gì sao? Thiếu phu nhân, nhị tiểu thư không có bệnh gì cả. Mạch tượng hiển thị là tin vui. Có Tạ Phụ và Tạ Mẫu đồng loạt sững sờ, sự kinh ngạc trên mặt hoàn toàn không thể làm giả được. Cái gì? Tạ Ngữ Yên mặt mày tái nhợt. Trương Di Nương cuống quýt chỉ tay vào Ngô đại phu mắng, lão lăng băm từ đâu tới thế hả? Yên Nhi vẫn là tiểu thư khuê các, sao có thể mang thai được chứ? Quả thực không nên. Vậy hãy lấy thẻ bài của phụ thân, vào cung mời thái y tới bắt mạch nhé. Sao mà được? Một khi ầm ĩ lên như thế, toàn bộ kinh thành này sẽ đồn ầm lên mất. Trương Di Nương và Tạ Ngữ lo lắng quay mòng mòng. Tạ Phụ đã lên tiếng, lui ra hết đi. Đám hạ nhân đồng loạt lui ra ngoài. Ông lạnh lùng liếc nhìn Tạ Ngữ Yên, rốt cuộc là chuyện gì? Ngươi nói đi. Tạ Ngữ Yên chưa kịp mở miệng, ta đã cất lời. Phụ thân, muội muội chưa cưới đã chửa, dù nói kiểu gì cũng chẳng lọt tai. To gan làm ra chuyện xấu xa thế này, nhất định phải xử lý theo gia pháp. Hồ đồ, nó đã mang thai rồi, con còn đòi xử lý gia pháp với nó, là muốn lấy mạng nó sao? Tạ Phụ xối xả mắng chửi mắng vào mặt ta, nửa điểm thể diện cũng không thèm nể nang, trong lòng nói không đau là giả. Nhưng ta cũng hiểu ông ta thiên vị Tạ Ngữ Yên, ta chỉ vì lời đồn đại bên ngoài. Tạ Phụ vì bảo toàn danh tiếng Tạ gia đã muốn bắt ta tự. Bây giờ Tạ Ngữ Yên gian dối châu thai, lại ngay cả gia pháp cũng xót xa không đành. Quả thực là một người cha tốt. Ta hít sâu một hơi, cảm giác như phổi đang bị những chiếc kim đâm vào nhói đau. Nhưng ta vẫn từng chút một thở ra luồng trọc khí. Vậy nên phụ thân cảm thấy đây chẳng phải chuyện gì to tát. Nó gian dối có thai không phải là chuyện lớn. Còn ta bị người tung tin đồn, phụ thân không biện bạch cho ta thì thôi đi, lại còn cảm thấy ta mất mặt. Chuyện này thật sự nực cười. Một câu nói đã lột trần bộ mặt đạo đức giả của Tạ Phụ. Sự uy nghiêm của người làm cha bị xúc phạm, bản thân con mất mặt thì chưa đủ,
còn định lôi cả nhà theo à? Tạ Ngọc Cẩm, ta thấy người đáng bị thực thi gia pháp chính là con. Hóa ra Tạ gia lại chẳng phân biệt đúng sai như vậy. Giọng nói có chút cợt nhả, vang lên cùng tiếng bánh xe lăn cọ sát trên mặt đất. Bởi vì ngược sáng, mới đầu ta không nhìn rõ biểu cảm trên khuôn mặt Tống Chiết, nhưng có một ánh sáng viền quanh người chàng tựa như vòng hào quang, khiến sự xuất hiện của chàng càng thêm lóa mắt. Chẳng phải chàng bảo không tới sao? Ánh mắt ta mang theo tia ngỡ ngàng. Nhìn chàng phá tan bóng tối xuất hiện ngay trước mắt. Tống Chiết dường như nhìn thấu tâm tư của ta, cười nhạt một tiếng, không tới. Thì làm sao biết được Trung Dũng ta, đại phu nhân của hầu phủ, ở Tạ gia lại chẳng thể diện bằng một đứa con vợ lẽ. Tống Chiết lời còn chưa dứt, người đã được hạ nhân đẩy tới ngay bên cạnh ta. Có chút việc vặt làm lỡ thời gian, để nương tử phải đợi lâu rồi. Tống Chiết vốn không muốn tới, nhưng quanh quẩn mãi trong sân sâu viện lớn của hầu phủ, khó mà gặp được người hoạt bát như Tạ Ngọc Cẩm. Chàng quả thực có chút tò mò, cũng muốn xem thử cô dâu mới về nhà chồng này trong hồ lô rốt cuộc bán thuốc gì. Khi nam nhân nhướng mắt nhìn ta, trong ánh mắt mang theo sự áy náy, nhưng chỉ chớp mắt con ngươi lạnh lùng của chàng đã quét qua đám người có mặt. Nhạc trượng đại nhân uy phong thật. Triết Kinh, vợ, với ta phu thê một thể, nếu nhạc trượng đại nhân muốn dùng gia pháp, chi bằng phạt ta luôn một thể. Tống Chiết khi đôi chân chưa phế bách chiến bách thắng, công lao hiển hách, lại còn có công cứu giá, đã từng được phong nhất phẩm khi mới đôi mươi. Cho dù hiện tại thân thể tàn phế, không thể thừa kế tước vị, không còn lên triều làm quan, thì cũng không phải là người mà một Tạ gia còn con có thể động vào. Dù ta không trông cậy việc dựa dẫm thế lực Tống gia, nhưng chí ít thì mấy lời Tống Chiết vừa nói nghe cũng rất xuôi tai. Có người giúp chút giận, việc gì phải tự mình ra tay. Ta âm thầm thở phào, nhu thuận cụp mi, đặt tay lên vai Tống Chiết, không chút dấu vết kéo câu chuyện quay trở lại. Phu quân, tuyệt đối đừng tức giận. Phụ thân cũng là quan tâm quá hóa dối, thật sự là thứ muội trong nhà quá hư hỏng, chưa xuất giá đã làm ra loại chuyện xấu hổ này. Nếu chuyện này ầm ĩ lên, chỉ e cả Tạ gia chẳng còn mặt mũi. Sắc mặt Tạ phụ tái xanh, biểu cảm hung tợn, nhưng vì nể mặt Tống Chiết nên không thể phát hỏa, chỉ trừng mắt nghiến răng. Con đàng hoàng về thăm nhà, mang theo cả đại phu tới làm người ta khó xử còn chưa đủ, trước mặt người ngoài còn nói nhăng nói cuội gì thế hả? Chỉ là ánh mắt ấy, rõ ràng hận không thể giết chết ta cho thống khoái. Làm gì còn nửa phần bộ dáng yêu thương trìu mến ngày xưa, cái tình cha con gì đó, trước mặt Tạ Ngữ Yên đều mỏng manh không chịu nổi một kích. Kiếp trước ta đến chết cũng không thể hiểu, sao phụ thân lại có thể nói thay lòng là thay lòng, thậm chí còn nghi ngờ cả thân thế của chính mình, nghi ngờ những năm tháng lớn lên trong Tạ gia có phải chỉ là một giấc mơ không. Nhưng ta cũng rõ, mẫu thân sẽ không làm chuyện gì có lỗi với phụ thân. Ta thật sự là con gái Tạ gia, phụ thân cũng sẽ dang rộng đôi cánh như cậu ta, bất chấp mọi thứ để bảo vệ đứa con của mình. Chỉ là người được bảo vệ đó không phải ta. Kiếp trước, khi ta tận mắt chứng kiến Tạ Ngữ Yên bị Tống Chiết chảm sát, Tạ phụ chân tay đứt lìa, toàn thân đầy máu, vậy mà vẫn liều mạng bò đến dưới chân Tống Chiết, chỉ cầu xin chàng tha mạng cho Tạ Ngữ Yên. Trái tim thiên lệch kia tựa như một lưỡi kiếm sắc, xuyên qua hai kiếp đâm thẳng vào ngực ta. Ta hít sâu một hơi. Kiếp trước ta tự hạ mình làm thiếp gả cho Tống Tuần. Không lâu sau đó, Tạ gia đã mượn thế lực của Trung Dũng hầu phủ mà phất lên như diều gặp gió. Đại ca ta tử trận, mẫu thân vì đau buồn mà chết. Chưa qua 100 ngày, vị cha tốt này của ta đã nâng Trương Di Nương lên làm chính thất. Nhưng dựa vào đâu chứ? Dựa vào đâu mà Tạ phủ cả nhà vui vẻ, mặt mày hớn hở, trong khi nương thân và huynh trưởng của ta chỉ có thể làm bạn với nắm xương tàn dưới nấm mồ, ôm hận mà chết. Phu quân chân cẳng bất tiện, bà mẫu và lão thái quân đặc biệt dặn dò phải mời đại phu đáng tin cậy đi theo chăm sóc. Ngô đại phu là thái y kỳ cựu từ trong cung về hưu, do chính ta sáng sớm trước khi về nhà đã đích thân đi mời, vậy mà trong mắt phụ thân lại trở thành âm mưu tính kế. Ta cười khẩy nhìn về phía Tạ Ngữ Yên, người nói con ở bên ngoài làm mất mặt, sao không nói muội muội không làm chuyện đối lý, sợ gì ma gõ cửa. Tạ Ngữ Yên đầy oán hận trừng mắt nhìn đôi bích nhân trước mặt, trong lòng phẫn uất. Dựa vào đâu mà Tống Chiết lại cưới Tạ Ngọc Cẩm, lại còn cùng ả hồi môn? Chẳng phải ả đáng lý đã bị lũ sơn tặc hủy hoại thanh bạch rồi sao? Cả đời này chỉ có thể nằm trầu rụt cổ dưới trướng ả, làm một tiện thiếp mãi mãi không ngóc đầu lên được sao? Nếu sớm biết việc này vẫn còn đường thoái lui, thì ả đã trực tiếp lệnh lũ sơn tặc đó lấy mạng Tạ Ngọc Cẩm luôn rồi, còn tốt hơn để ả hại bản thân mất mặt như ngày hôm nay. Đáy mắt Tạ Ngữ Yên ngập trời căm hận. Trưởng tỷ nay đã gả cho người ta, quả là không giống như trước, cậy vào việc có người chống lưng, liền quay về nhà mẹ đẻ tác oai tác quái khuấy gió gọi mưa. Tỷ không sợ làm phụ thân rét lạnh tâm can sao? Lời này vừa dứt, Tạ mẫu vốn đã xót xa cho nữ nhi nhà mình, sắc mặt đột ngột xa sầm, bà đứng thẳng người lạnh giọng mắng:
To gan, mang phận thứ nữ lại dám vọng nghị, bàn tán hàm hồ. Đích trưởng, ngươi làm ra loại chuyện dơ dáy đến thế, còn dám trốn tránh trách nhiệm chỉ trích trưởng tỷ. Tạ mẫu ngày thường hiền hòa khiêm nhường, luôn giữ tư thế của đương gia chủ mẫu, thêm vào việc lòng sớm đã nguội lạnh, từ trước tới nay chưa từng ghen tuông tranh sủng với đám thiếp thất bên dưới. Chính vì thế đã dung túng cho Trương Di Nương thói phách lối ngông cuồng, kéo theo cả Tạ Ngữ Yên được ả nuôi dưỡng, cũng ỷ vào sự thiên vị yêu thương của Tạ phụ mà làm càn. Hôm nay bà lại đột ngột nổi giận, khiến mọi người trong phòng lập tức cứng đờ. Sắc mặt Tạ phụ cũng chẳng lấy gì làm dễ coi, trước mặt người ngoài bày sắc mặt cái gì? Còn chê chuyện hôm nay chưa đủ mất mặt sao? Lời của trách lạnh lẽo của Tạ phụ vẫn chưa dứt, đã quay ngoắt sang nói với Tống Chiết, chuyện ngày hôm nay để hiền tế phải chê cười rồi. Tạ gia ta dạy con không nghiêm, làm liên lụy đến hiền tế, cũng làm khó hiền tế chịu cưới đứa con gái kém cỏi này của ta. Tuy nhiên, sau này Yên Nhi đằng nào cũng phải gả vào Trung Dũng hầu phủ. Hai tỷ muội bọn chúng và huynh đệ các ngươi đồng tâm, nhất định sẽ làm dạng danh mi cửa Trung Dũng hầu phủ. Nghe ý của phụ thân, là người đã sớm biết muội muội gian díu với người khác rồi sao? Kẻ đó là ai? Chẳng nhẽ là... Ta nói đoạn quay sang nhìn người bên cạnh. Tống Chiết chậm rãi tựa vào tay vịn của xe lăn, một tay chống cằm. Nương tử nhìn ta làm gì? Vi phu trước nay luôn giữ mình trong sạch. Khóe miệng ta giật giật, người này quả thực là giữ mình trong sạch. Chẳng qua ai đó ngay trước ngày đại hôn đã nạp 8 phòng thiếp, ngay sau khi thành hôn đã chạy tới phòng các vị di nương ngủ vùi mấy ngày, khiến cho toàn bộ Trung Dũng hầu phủ chỉ cười ta mà thôi. Nếu không phải kiếp trước ta sớm đã biết tính khí của người này, thì sao ta có thể nhẫn nhịn im lặng mặc hắn làm bừa? Hơn nữa hiện tại ta cũng coi như phụng chỉ xuất giá. Hôn lễ này vì cần làm gấp gáp nên mọi thứ đều giản lược. Từ lúc định ngày cho tới hôm nay cũng chỉ mới 1 tháng. Tống Tuần cái tên phế vật trong bụng không có nửa, cho dù sớm đã cấu kết thành gian với Tạ Ngữ Yên thì cũng không dám công khai kháng chỉ. Truyền ra ngoài tin tức muốn cưới người khác, nên mới sắp đặt ra một loạt chiêu trò tẩm lợm. Bọn chúng vốn tính toán sau khi gạo nấu thành cơm sẽ mượn đà leo xuống, từ đó đổi dâu. Làm vậy vừa được tiếng bảo toàn thanh danh cho bản thân, vừa có cái tiếng đẹp là chịu uất ức nạp thiếp, còn trước mắt ta lại gả cho Tống Chiết. Ngay từ đầu đã làm hỏng kế hoạch của chúng. Nếu Tống Tuần vẫn muốn cưới Tạ Ngữ Yên thì ắt phải tính toán khác. Ta đâu dễ để cho đám cặn bã đó được mãn nguyện. Những tội lỗi ta phải gánh chịu ở kiếp trước, ta bắt đám người này phải trả lại cả gốc lẫn lãi. Như bỗng dưng ngộ ra điều gì, ta kinh hoàng hít một hơi. Phụ thân, người điên rồi sao? Ta nuốt ngược nửa câu sau vào trong bụng, toàn thân như xấu hổ đến cùng cực, quay nghiêng người đi, hất mạnh vạt tay áo. Tống Tuần nói gì thì nói cũng là chuẩn hầu gia. Ngài ấy coi trọng nhất là sự thanh bạch của nữ nhi, vì 2 chữ này mà không tiếc kháng chỉ. Sao có thể cưới một người? Ta khéo léo nuốt nửa câu sau về, chỉ là một lời nhắc nhở điểm dừng, nhưng lọt vào tai người khác thì lại không phải ý vậy rồi. Tạ phủ các người coi hầu phủ ta không có ai sao? Một loại chưa cưới đã mang bụng bầu to tướng mà cũng xứng gả vào hầu phủ. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, Tạ đại nhân định đặt thể diện hầu phủ ta ở đâu? Tạ đại nhân, loại đồ vật không biết xấu hổ này, cho dù có tự giáng thân làm thiếp để vào cửa nhà ta cũng phải thay đứa đệ đệ không biết cố gắng của mình. Suy xét 1-2, ông đây đúng là có bản lĩnh lớn, dám thay mặt mẫu thân ta làm chủ cơ đấy. Từ xưa trưởng huynh như phụ, sau khi lão hầu ra từ trận xa trường, Trung Dũng hầu phủ trên dưới đều do Tống Chiết một tay quyết định. Nếu không phải sau này hắn gặp nạn dẫn đến liệt 2 chân, làm sao ngôi vị hầu ra có thể nhường cho người khác dễ dàng? Tống Chiết chỉ là nghiêng thân dựa trên xe lăn, sắc mặt bất biến, nhưng lại khiến người khác vô cớ lạnh buốt sống lưng. Đại sảnh Tạ phủ nhất thời rơi kim có thể nghe tiếng. Tạ phụ chỉ cảm thấy một thanh đao nhọn đang treo lơ lửng, chỉ cần ông lỡ nói sai một chữ, thanh đao kia sẽ lập tức cắt đứt cổ họng của ông. Cả ta cũng chẳng ngờ Tống Chiết lại đột ngột nổi đoá. Ta vốn tưởng với tính cách người này, chẳng qua cũng chỉ mỉa mai vài lời, cười trên nỗi đau của người khác mà thôi. Ta rụt cổ lại, đang định mở lời, đôi mắt hồ ly của Tống Chiết đã hơi nhướng lên. Hôm nay là ngày đại hỷ của nương tử ta hồi môn. Nhạc trượng đại nhân, vẫn là đừng vì một món đồ vô dụng làm hỏng nhã hứng của nương tử ta thì hơn. Tạ Ngữ Yên đứng một bên, nước mắt lưng tròng, rưng rưng trực khóc, nhưng vẫn cố giữ chặt tay áo Trương Di Nương, sợ bà ta thốt ra lời gì không nên nói. Tạ phụ nhìn thấy cảnh này, vội vã đứng ra giảng hòa. Nhà bếp đã sửa soạn xong rượu ngon đồ nhắm. Ngọc Cẩm, con còn không mau đưa phu quân dạo quanh phủ một lát. Ta quả thực muốn xem nơi nương tử lớn lên từ thuở ấu thơ. Không biết nương tử có bằng lòng đi cùng. Cái thang của ai đó đã được đẩy đến tận mắt. Ta biết ý, cung kính không bằng tuân lệnh, đẩy xe lăn chạy ra khỏi đại sảnh. Khi chắc chắn không có người bám theo, ta nhẹ giọng nói,
Đa tạ phu quân hôm nay đã ra mặt giải vây cho thiếp. Tống Chiết mí mắt cũng không buồn chớp. Ta không phải vì nàng đâu. Lời nói, hành động hôm nay của cha nàng chỉ kém nước cưỡi lên cổ hầu phủ ta. Tuy ta đã không quản thế sự của hầu phủ, nhưng vẫn phải cần thể diện. Nếu hầu phủ làm trò hề, hắn cũng sẽ mất hết mặt mũi. Còn về phần tiểu nương tử của mình, dù hôm nay hắn không đến, e là nàng cũng chẳng để cho đám người Tạ phủ được yên. Có ý tứ. Đôi tay đang đẩy xe của ta sững lại, sắc mặt hơi ngượng ngùng. Ta không nên hy vọng rút ra được lời gì hay ho từ cái miệng của tên này. Sớm biết là như thế, chẳng thà ta để người này ngồi lì ở đại sảnh, trừng mắt lớn ngó mắt nhỏ với đám người Tạ gia. Ta hậm hực không vui đẩy Tống Chiết đi lẩn thẩn quanh Tạ phủ. Hai người mắt nhìn mắt câm nín, bầu không khí có thể xem như ngượng ngập đến cực điểm. Lúc này nơi đại sảnh đã náo loạn như cái nồi lẩu thập cẩm. Một câu nói vừa nãy của Tống Chiết có thể nói là đã quyết định sinh tử của Tạ Ngữ Yên. Phụ thân, người nhất định phải làm chủ cho nữ nhi nha. Nữ nhi nhận lỗi như thế này đều là vì Tạ gia chúng ta. Nếu nữ nhi bị người ta cưới làm thê, tha rằng cứ đập đầu chết luôn tại đây cho rồi. Tạ phụ bị tiếng gào khóc làm cho đau nhức thái dương. Yên nhi, cha hiểu sự uất ức của con, nhưng trước mắt con đã mang thai. Bất luận thế nào con cũng phải được gả vào hầu phủ. Đợi khi đã bước vào cửa, Tống Tuần kia có ra sao thì vẫn phải nghe lời con thôi. Phụ thân, người trước kia bảo nương là người yêu thương nhất. Nhưng mẫu thân bao năm qua trong phủ sống ra làm sao, không phải người cũng đều thấy rồi sao? Chẳng nhẽ người muốn để nữ nhi phải đi lại vết xe đổ của mẫu thân ư? Hai cha con cứ thế giằng co. Tạ Ngữ Yên càng nghĩ không thông. Tống Chiết bây giờ chỉ là một tên phế nhân, việc gì cha nàng phải sợ hắn đến mức đấy? Con không tin. Trung Dũng hầu phủ từ bao giờ mà tới phiên một tên họ Tống quyết định thế? Và ngay lúc ấy, ta đã đẩy Tống Chiết vào bóng râm dưới một tàng cây. Xuân Đào từ xa hớt hải chạy tới, vừa nhìn thấy sắc mặt hai người đã lúng túng đi đến trước mặt ta, thì thầm nói: "Tiểu thư, phu nhân mời người qua đó." Ta vội vàng từ biệt Tống Chiết, bước đi thoăn thoắt quay người. Như thể nếu ở thêm một lúc nữa là ngột ngạt không chịu nổi. Vòng qua một ngã rẽ, Xuân Đào rốt cuộc kìm nén không nổi lời nghẹn trong lòng. "Tiểu thư, đại công tử tự dưng sao lại tới? Không lẽ ngài ấy đến xem chúng ta làm trò hề sao? Ngài ấy là phu quân danh chính ngôn thuận của tiểu thư nhà ngươi, lại mặt mà sao biến thành trò cười? Ngược lại là ngươi, chuyện giao cho ngươi làm sao rồi? Ngươi cứ yên tâm, việc tay trời mà nhị tiểu thư làm đã sớm bị truyền đi khắp phủ rồi, đâu dùng được bao lâu là thiên hạ đều biết. Để xem nàng ta còn mặt mũi nào mà ăn hiếp tiểu thư nữa." Xuân Đào đắc ý vênh váo, còn ta thì lại không mấy lạc quan. Hôm nay dù đã khiến Trương Di Nương và Tạ Ngữ Yên mất thể diện, nhưng chuyện vẫn chưa thực sự ầm ĩ lên. Tạ phủ đóng kín cửa vẫn là một nhà. Ta vẫn cần phải đi nhắc nhở mẫu thân một tiếng. Ta nhanh chóng đi tới biệt viện của Tạ mẫu. Chưa bước qua cửa, đã nghe tiếng mẫu thân mình sụt sùi nức nở. Tống Chiết kia những năm tháng trước kia là một kẻ giết người không chớp mắt, cái điệu bộ hôm nay mọi người cũng thấy rồi. Cẩm Nhi tính tình yếu đuối, nếu thực sự gả cho kẻ như hắn, về sau còn ngày lành tháng tốt gì nữa. Không được, ta phải viết thư cho đại ca con, bảo huynh ấy lập tức đến cửa hầu phủ thoái hôn. Lời của Tạ mẫu còn chưa chấm dứt, ta liền cuống cuồng đẩy cửa bước vào. "Mẫu thân, làm gì có chuyện nghiêm trọng như người nói. Chàng ấy hôm nay là vì che chở con nên mới phát hỏa với phụ thân. Chúng ta sao có thể qua cầu rút ván như vậy?" Ta đưa mắt ra hiệu cho đám hạ nhân trong phòng. Sau khi dọn dẹp không còn ai xung quanh mới bước vội lại vỗ về Tạ mẫu. "Nương, cuộc sống của nữ nhi bây giờ đang rất tốt. Hôn sự này tuyệt đối không thể từ hôn. Thiếu đi Tống Chiết, ta lấy cái gì để đối phó với mẹ con Tống? Chỉ dựa vào chút môn mi của Tạ gia và chiến công của đại ca, sợ rằng cả đời này cũng cưỡi không nổi ngựa. Thêm vào đó, ta không muốn vì chuyện của mình mà làm liên lụy gia đình." Ta siết chặt lấy bờ vai của Tạ mẫu, nép sát vào trong lòng bà. Nhớ lại cái thời ấu thơ được ngửa mặt nhìn mẹ thân yêu của mình, lục lọi hết ruột gan suy nghĩ trăn trở cách để thuyết phục người trước mặt. "Cẩm Nhi, cho dù hôm nay hắn vì con mà chở che, nhưng đó cũng là vì bảo toàn thể diện cho chính hắn. Còn nữa, hắn hiện giờ đôi chân đã tàn phế, đã chẳng có gì đáng nói. Ở hầu phủ thì làm thế nào chống lưng cho con? Chuyện này liên quan tới hạnh phúc cả đời của con, không thể làm qua loa được. Mẹ thấy hôn sự này nên dừng lại đi thôi." Ta bỗng chốc im lặng. Ta nhìn mẫu thân chân mày nhíu chặt, dáng vẻ ngập tràn nỗi niềm lo âu. Lời từ chối dứt khoát làm cách nào cũng không thốt ra lời. Ta khẽ thở dài một tiếng, chậm rãi ngồi thẳng người, cơ thể đang định mở miệng lúc đó, vành tai bỗng rung lên, chợt nghe thấy ngoài cửa có tiếng bánh xe gỗ chuyển động. Ngay lập tức ta bẻ hướng câu chuyện. "Nương thân, gả cho Tống Chiết đã là lựa chọn chứ tốt nhất mà nữ nhi tự đổi lấy được rồi.
Càng chưa nói đến việc đại ca còn ở mãi nơi biên cương. Nơi đó khói lửa ngút ngàn, máu chảy thành sông. Mỗi ngày đều có người nằm xuống. Hoàng đế vào lúc này hạ thánh chỉ tứ hôn, gạt bỏ mọi ý kiến muốn nữ nhi được gả vào Trung Dũng hầu phủ. Không phải vì muốn để đại ca tại biên cương được dựng lên uy danh sao? Hôn sự của nữ nhi bản thân không thể tự định đoạt, cũng chẳng mơ ước một lang quân được gả sẽ vì ta làm việc gì. Chỉ mong đại ca có thêm trợ lực của hầu phủ, để từ đây không còn ưu tư đứt ruột. Mẫu thân chẳng lẽ không muốn cho đại ca ngày sớm trở về sao? Đại quân trước kia Tống Chiết đã từng dẫn dắt, sau khi đôi chân của hắn tàn phế cũng phân tán ra các nơi. Bốn phương biên quân đều có nhân mạch của hắn. Trong số đó nhân lực của đồn quân phương Bắc là đông nhất, song Tống Tuần của Trung Dũng hầu phủ lại là một tên rác rưởi không làm được trò chống gì. Đừng nói chuyện đánh trận cầm quân, cưỡi ngựa chạy nhanh một chút cũng tự dọa mình sợ đến rụng rời. Ngược lại mấy vị chủ tướng của tướng quân phủ trấn giữ góc Tây Nam, Diệp ra người đông lại thiếu thuật phân thân. Lúc đó đại ca ta mới nhận mệnh lệnh lúc lâm nguy, giữa tiết trời mới chớm xuân vội vã chạy ra biên giới Bắc trấn. Nếu muốn được đảm bảo Bắc cảnh vô sự, đánh chiếm đồn quân Bắc là sự lựa chọn duy nhất. Nếu không thì hoàng đế tại sao vào đúng cái bước ngoặt sống còn thế này? Sự kiện đình trệ 3 năm, đột ngột hối thúc ngày hôn sự. Từ lúc nào tới nay, hoàng đế luôn lấy lý do thương tật của Tống Chiết nặng, đến mức đành để yên hôn sự. Thậm chí lúc trước, trong kinh thành còn tung ra tin đồn hôn sự của Tạ Tống. Đáng tiếc những chuyện hiển nhiên như thế này, ở kiếp trước làm sao ta nhìn thấu cơ chứ? Cả ngày chỉ bận tâm chú ý vào chuyện nam nữ tình yêu hèn mọn kia, mặc người trà đạp chê bai chính mình. Bây giờ chỉ cần nghĩ đến thôi, ta cũng tức đến ứa máu. Nương thân, hiện tại hôn sự của con cũng đã an bài cả rồi. Tuy Tống Chiết có hỏng chân, nhưng cũng chưa ai chắc nịch là cả đời huynh ấy chẳng thể đứng dậy được. Chỉ cần dùng thuốc điều lý tận tâm cẩn thận, kết hợp với dốc lòng săn sóc, đến ngày nào đó rồi cũng xua được mây mù thấy ánh trăng thanh. Đúng không, ngươi lúc nào cũng giỏi đạo lý. Tạ Mẫu ngẩng lên bóp nhẹ mũi ta một cái, nghĩ đến người con trai vẫn ở tận nơi biên ải, tiếng trên môi thay bằng một tiếng thở dài thườn thượt. Vì đại ca con chuyến này mà con phải chịu oan khuất nhiều quá. Đợi nó trở về lại, nhất định ta sẽ nói nó chuẩn bị một lễ vật trọng hậu, thay lời cảm ơn đứa muội muội này chân thành. Hơn thế để người hầu phủ kia cũng sẽ được chứng kiến con cũng có gia đình đàng ngoại làm chỗ dựa. Còn đối với cha con, mẹ con ta chẳng còn chút mong đợi gì từ ông ấy. Ông ấy sớm đã bị hai mẫu tử nhà đó làm u mê đầu óc cả rồi. Nếu như không phải nay là ngày chuyện tày trời của Tạ Ngữ Yên bại lộ, e là còn lâu ông ta mới đếm xỉa đến con. Nhắc đến chuyện này, Tạ Mẫu lại sục sôi đầy oán khí, nghĩ lại cảnh gặp phải bao năm tháng qua, bà ấy càng nguội lạnh não nề. Nếu mà Tống Chiết cũng giống cái lão cha con, là loại khốn kiếp vô lại sủng thiếp diệt thê, thì hãy tranh thủ rời xa cùng hắn hòa ly. Cho dù một đời con sống độc không giá ngộ, mẫu thân cùng cậu con đều đủ sức chăm sóc bao dung. Mẹ ơi, đã ra nông nỗi nào mà tính tới chuyện hòa ly cơ chứ? Tống Chiết chàng ấy tốt lắm cơ mà. Ta sợ lúc ngồi ăn cơm chung mẫu thân sẽ bắt bẻ Tống Chiết, ảnh hưởng đến kế hoạch của bản thân. Liên thuật lại rành mạch mọi chuyện của ngày đại hôn, kể ngọn nguồn 11-10. Tạ Mẫu nghe, bấy lâu nay những lời không hay từ bên ngoài bà đã nghe không ít. Thế nhưng tự chính tai nghe nữ nhi mình bộc bạch, nộ khí trong lòng càng nổi lên như hỏa diệm. Trung Dũng hầu phủ quả là quá khinh miệt xem thường người quá đáng. Tống Chiết đó chẳng phải cũng dựa vào số chính công mới chống đỡ được cho môn mi ra thế, nhưng để thứ kế thất mọn hèn mọn kia, Trần Giao Hoa trèo cao lên, làm sao mà đủ xứng để khiến đường đường khuê nữ danh gia làm khó. À, ta tưởng phủ tướng quân dễ trêu chọc bắt nạt sao? Mẫu thân, người bớt giận. Môi mép mỏi mới xoa dịu được Tạ Mẫu. Tạ Mẫu ngày ấy nếu như Tống Chiết không chịu đổi ý định, có lẽ nữ nhi ngày hôm nay đã thật sự phải đội khăn về với nhà mẹ đẻ. Hoàn cảnh trớ trêu của hôm nay chắc người cũng nhìn thấy rồi. Chỉ sợ cha ban cho mảnh lụa trắng 3 thước vuông tròn, và chỉ mong treo cổ được chết ngay trong nhà để không phụ toàn danh dự Trinh Tuyền. Việc này vốn dĩ là người chịu đắng nuốt cay với ta, không thể đổ lỗi lên đầu của hắn. Tạ Mẫu cứng họng lại, và cũng ở ngay trước ngoài gian phòng đó lúc Tống Chiết vẫn như vui vẻ nép mình dựa vào bóng mát hành lang, nghe một lời xì xầm thì thục lọt khe nứt từ bên trong cửa truyền, chỉ thấy thú vị. Tạ Ngọc Cẩm quả đúng là giỏi ngụy biện vòng vo xoay vòng. Nếu lúc đó không chứng kiến ả gắt gao bước chèn, không bỏ không tha dáng vẻ lúc đấy, có lẽ hôm nay đã tin lời ngụy từ ma quỷ ấy của ả ta rồi. Lời mỹ từ khen ngợi tuôn như thác chảy của ta, chẳng còn làm Tống Chiết thấy hứng thú gì, lặng lẽ từ lùi ra khỏi mảnh sân, cho tới lúc không còn nghe rõ tiếng xe chuyển đi xa dần. Cơ thể đang căng mình lúc này của ta mới xẹp rủ nới buông lỏng ra đôi phần. Nương thân, chuyện của con hãy tạm quên đi. Giờ điều mấu chốt khẩn cấp nhất nằm ở Tạ Ngữ Yên. Sau hôm nay, chuyện nó chưa xuất giá mà có thai, gian dối chửa hoang sẽ lan rộng khắp cả kinh thành. Rồi tới lúc đó, tất nhiên ảnh hưởng tới danh tiếng của Tạ gia. Tháng ngày của nương thân tại phủ có lẽ càng về sau càng thêm cay đắng. Ban đầu ta vẫn bận tâm về vấn đề này,
tính toán xem có nên suy nghĩ ra cách khiến mẫu thân về lánh ở Diệp gia trước. Chuyện đó thì có gì cần làm con phải bận tâm, đến cha con còn chẳng màng cái danh của Tạ phủ, chỉ đăm đăm mộng vinh quang vị tước. Vậy người được coi vợ cả làm vợ như mẹ, sẽ thế nào nếu thuận chồng thuận vợ bước đi? Lời của Tạ mẫu chứa nồng chất đáng tự trào. Cẩm Nhi, con nay đã khôn lớn, nay cũng biết hiếu sự rồi. Mẹ thừa biết con mình tự sẽ hiểu mình cần phải làm, cũng không cần phải bận tâm lo lắng cho cái thân già này. Có làm thì hãy cứ chú tâm mà làm. Ngay cả khi cơ nghiệp Tạ gia không còn, phủ tướng quân nhất định cũng sẽ bảo vệ cho con một đời chu toàn. Sống mũi cay xè, hốc mắt gây mũi sụt xịt. Mẫu thân, ngài cứ yên tâm. Bất luận thế nào, ta nhất định sẽ bảo vệ ngài, Cữu Cữu và đại ca được bình an. Ta không chỉ muốn bảo vệ tốt những người mình yêu thương nhất, mà còn phải khiến cho những kẻ kiếp trước từng bước dồn họ vào chỗ chết, sống không bằng chết. Huyết trái chỉ có huyết thường mới là công bằng. Hai mẹ con tâm sự rất lâu, cho đến khi bóng chiều buông xuống, hai người mới xuất hiện ở tiền sảnh. Tống Chiết vốn đang cùng Tạ phụ câu được câu trăng trò chuyện về việc trong triều, nhìn thấy ta bước vào, ánh mắt đầy hứng thú đó liền rơi trên người ta. Chàng khẽ cười trêu chọc nói, tiểu tế, con tưởng hôm nay lại mặt nhạc mẫu sẽ không nỡ thả người chứ. Thật làm cho người ta lo lắng một phen. Ta giả vờ e thẹn đỏ mặt cúi đầu, e ấp thẹn thùng gọi một tiếng phu quân. Chàng lại trêu đùa thiếp rồi. Nếu còn có lần sau, thiếp sẽ không chịu đâu. Gương mặt tươi cười hơi cúi của ta ánh lên vẻ đa tình, làm người ta buồn nôn thì ai mà chẳng biết. Tống Chiết ngước mắt nhìn lại, dáng vẻ ngọt ngào ân ái của hai người đều bị Tạ Ngọc Yên thu vào tầm mắt, cũng hận ghi trong lòng. Trên đường hồi phủ, ta và Tống Chiết vẫn ngồi hai xe ngựa, trước sau dừng lại ở trước cổng lớn hầu phủ. Nhưng còn chưa đợi ta xuống xe, cửa hông hầu phủ liền túa ra một đám đông, người bao vây chặt lấy xe ngựa của ta. Xuân Đào nhất thời không chú ý, bị đẩy loạng choạng. Các người làm cái gì vậy? Lại dám cản xe ngựa của phu nhân nhà ta? Các người đây là dĩ hạ phạm thượng, còn không mau tránh đường. Đám hộ viện bao vây xung quanh không nói một tiếng. Ta đứng trên xe, lạnh lùng quét mắt qua đám hộ viện hầu phủ, nhìn Trần Giao Hoa đứng trong cổng, khinh bỉ cười lạnh. Bà mẫu, đây lại là ý gì? Còn không phải do chuyện tốt cô làm ra sao? Hầu phu nhân Trần Giao Hoa một thân cẩm y, khoanh tay đứng trước cửa, ánh mắt đầy ghét bỏ chừng ta một cái. Thể diện của hầu phủ sắp bị cô vứt hết rồi. Cô lại còn dám trước mặt mọi người chất vấn bà mẫu. Bà mẫu ngậm máu phun người, mở miệng ngậm miệng đều nói ta làm mất thể diện hầu phủ. Hôm nay trước mặt mọi người, bà không bằng nói thử xem ta đã làm mất thể diện gì của hầu phủ. Ta lạnh lùng liếc nhìn Trần Giao Hoa, sát cơ và hận ý ngập tràn trong lòng, suýt chút nữa không giấu được. Kiếp trước nếu không phải Trần Giao Hoa nhiều lần dung túng, coi thường tính mạng con người, ta làm sao có thể bị nhốt trong hậu viện, bị nước bọt chửi rủa đến chết. Đường đường là hầu phu nhân, sớm đã biết con trai mình tìm hoa hỏi liễu, có quan hệ bất chính với người nhưng lại không dám kháng chỉ dám thuận theo tâm tư của Tống Tuần, dăm lần bảy lượt trì hoãn hôn sự, lại còn ở trong đó đục nước béo cò, diễn ra một màn giả dối. Tống Tuần không phải Tạ gia thì không lấy, dăm lần bảy lượt thăm dò tâm tư của ta, trong lời nói toàn là sự lợi dụng. Trong mắt nhìn ta lún sâu vào bùn lầy, nhưng lại cự tuyệt ngoài cửa vào ngày đại hôn, khiến ta mất hết thể diện, sống không bằng chết. Ta lại quên mất, vị hầu phu nhân này mới là kẻ đầu sỏ của mọi bi kịch. Hôm nay nếu bà mẫu không đưa ra được chứng cứ, cửa hầu phủ này ta và phu quân sẽ không bước vào. Ta đến phút cuối cũng không quên kéo Tống Chiết xuống nước. Phu quân chân cẳng bất tiện, hôm nay ra ngoài đã mệt nhọc cả ngày. Ta thật sự muốn biết phu thê hai người chúng ta rốt cuộc đắc tội gì với bà mẫu. 3 ngày lại mặt là cựu lễ, nhưng hai chúng ta ra ngoài một chuyến, lại ngay cả nhà cũng không thể về nữa. Trong thành vốn dĩ chưa từng giới nghiêm, sắp đến chập tối, trên con phố dài vẫn náo nhiệt phi phàm, tiếng rao của tiểu thương qua lại vang lên không ngớt. Người các nhà các hộ ra ngoài tản bộ, cũng dăm ba người tụ tập thành nhóm, mà vài câu chất vấn cao giọng này của ta, chỉ trong chớp mắt, liền khiến ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về trước cổng hầu phủ. Việc ta gặp phải Sơn Phỉ trong ngày thành hôn, sớm đã truyền khắp trong thành rồi. Nay nhìn thấy chính chủ, tiếng chỉ trỏ bàn tán chưa từng dừng lại. Chẳng phải Tạ gia cô nương đã bị Sơn Phỉ bắt rồi sao? Sao có thể gả cho Tống tướng quân? Ngươi đừng có nói bậy. Ta thấy cục diện này không đúng lắm. Đây rõ ràng là hầu phu nhân đang chèn ép người ta mà. Nếu Tạ cô nương kia thực sự không còn là hoàn bích chi thân, Tống tướng quân sao có thể cưới? Tiếng ồn ào bàn tán xung quanh huyên náo hẳn lên.
Trần Giao Hoa vốn là người trọng thể diện, đem chút danh tiếng sớm đã rách nát của mình, coi trọng hơn bất cứ thứ gì. Vừa nghe thấy tiếng bàn tán xung quanh, lửa giận liền bốc thẳng lên não. Tạ Ngọc Cẩm, hầu phu nhân vốn thương xót cho cảnh ngộ của cô, không muốn làm cô khó coi trước mặt mọi người, nhưng cô lại không biết tốt xấu. Trần Giao Hoa còn chưa mở miệng, Trương Mama đứng một bên đã nhảy ra. Hôm nay sau khi cô rời đi, liền có người tìm đến cửa hầu phủ, mang theo giam 3 người, vừa đập vừa đá vào cổng hầu phủ. Thể diện của hầu phủ đều bị cô làm mất hết rồi. Ta cợt nhả nhướng mày, cố ý tỏ vẻ nghi hoặc hỏi, ồ, vậy hầu phu nhân đã tra rõ giam 3 người đó là ai chưa? Ta hỏi câu này, trên mặt toát ra vẻ mây nhẹ gió thoảng, trong ánh mắt không thấy chút nào vẻ nôn nóng. Mà lúc này trong viện của Tống lão thái quân, hầu phu nhân đã cản đại phu nhân ở ngoài cửa rồi, hai bên đang đối trĩ. Hạ nhân kể rõ tình hình bên ngoài cửa. Tống lão thái quân tựa vào lưng ghế, đang không nặng không nhẹ nhấn tàn hương. Phương Mama bên cạnh nghe lời hạ nhân nói, không nhịn được nói, đồ không biết cố gắng. Toàn là tác phong tiểu gia tử khí, ngay cả đạo lý chuyện xấu trong nhà không thể truyền ra ngoài cũng không hiểu, lại dám cản người ở ngoài cửa. Tống lão thái quân chậm rãi đặt món đồ trong tay xuống, đôi mắt vẩn đục nửa ngước lên, nhìn về phía cổng chính hầu phủ. Thôi đi, hãy xem cô nàng Tạ gia đó sẽ phản ứng thế nào đã. Nếu là kẻ không có bản lĩnh, thì cũng không cần lãng phí thời gian trên người nàng ta nữa. Chiết Nhi những năm nay đã chịu khổ rồi. Bên cạnh có người biết nóng lạnh, có thể khai chi tán diệp, cũng là đủ rồi. Khi ấy ở chỗ cửa hông hầu phủ, ta ngoài cười nhưng trong không cười nhếch khóe miệng. Bà mẫu chớ không phải đã nghe được những lời nhàn ngôn toái ngữ gì rồi. Để Mama đại náo tân phòng thì cũng thôi đi. Nay chỉ dựa vào vài lời lẽ bịa đặt vô căn cứ của mấy người mà muốn châm ngòi ly gián. Tống Tuần nhất thời không kìm được nóng này, càng không dung thứ cho kẻ khác nói mẫu thân mình nửa điểm không tốt. Ngươi còn dám giảo biện? Mấy kẻ đó chính là đám lưu phỉ đã bắt ngươi ngày ấy. Sơn phỉ nay vẫn còn đang ở trong phủ. Nếu ngươi không tin, hoàn toàn có thể đối chất với chúng ngay tại mặt. Đối chất? Tống tiểu hầu gia, ngươi chẳng lẽ bị lừa đá hỏng não rồi sao? Phu quân ta năm xưa vì tiểu phỉ mà tắm máu chiến đấu, vết thương trên người nhiều đếm không xuể. Ngươi thân làm đệ đệ, nay lại dám mở cửa đón khách, giữ đám lưu khấu sơn phỉ lại trong phủ. Ngươi không sợ tổ tông Tống gia biết được chuyện này, sẽ tức giận đến mức nắp quan tài cũng đè không nổi sao? Quả thật là đứa cháu bất hiếu. Thể diện của hầu phủ đều bị cái đồ không có bản lĩnh như ngươi vứt sạch rồi. Ta đem những lời lúc nãy của hầu phu nhân và đám người nguyên vẹn gắn lên người Tống Tuần. Tống Tuần bừng bừng nổi giận, làm càn. Ta phi, ai làm càn? Phu quân ta dùng một thân đầy thương tích, là để đổi lấy việc các người đem đám sơn phỉ lưu khấu tôn làm thượng tân sao? Phu quân, công huân chàng dùng mạng đổi lấy, sao lại nuôi lớn một nhà Bạch Nhãn Lang như thế này? Xem ra lát nữa chúng ta phải tính toán cho rõ một món nợ. Tuyệt đối đừng lãng phí tiền bạc vào những kẻ phế này nữa. Bạc tiết kiệm được, chúng ta còn không bằng mời danh y về tọa đường khám bệnh. Lời ta còn chưa dứt, sắc mặt của đám người xung quanh chợt biến, nhất là Trần Giao Hoa, gấp đến mức suýt nhảy dựng lên tại chỗ. Từ khi Tống Chiết bị thương ở chân, rảnh rỗi ở nhà, chi tiêu ăn mặc của hầu phủ gần như toàn bộ đều dựa vào quân công năm xưa của cha đổi lấy, miễn cưỡng chống đỡ trung dũng hầu phủ. Hầu phủ tuy có trăm năm gia nghiệp, nhưng không chịu nổi việc bà ta không biết quản lý việc nhà, thêm vào đó tiêu xài lại phung phí. Những ngày thu không đủ chi đã kéo dài nhiều năm. Nếu nói không có những tài sản đó của Tống Chiết, cả đại gia đình bọn họ đều phải uống gió Tây Bắc mà sống. Hay cho Tạ Ngọc Cẩm, ta còn đang nghĩ trước đây, tại sao ngươi lại một mực khăng khăng đòi gả cho đại thiếu gia? Thì ra là vì thèm muốn bạc của hắn. Tiện nhân xà yết nhà ngươi, vừa vào cửa đã xúi giục quan hệ mẹ con chúng ta, rốt cuộc là dắp tâm gì? Trần Giao Hoa ăn nói lung tung. Ta cười lạnh, phu quân ta cũng đâu phải hầu gia. Chàng ấy nay đã thành thân, ruộng đất cửa hàng dưới danh nghĩa, đương nhiên phải giao cho ta tới quản lý. Lại có đạo lý nào để ngài tiếp tục làm thay? Ta liếc xéo Trần Giao Hoa. Kiếp trước Trần Giao Hoa mượn cớ Tống Chiết thân thể bất tiện, lại chưa thành hôn, lấy danh nghĩa chia sẻ phiền lo cho chàng để sớm chiếm lấy ruộng đất và cửa hàng trong tay chàng làm của riêng. Ngay cả những cuốn sổ sách mỗi khi đến cuối năm mang cho Tống Chiết xem cũng đều là làm giả làm hai bản. Trong năm đầu tiên, hầu phu nhân còn có chút kiềm chế, chỉ dám lén lút lấy chút tiền bạc để dọn đường cho Tống Tuần ngồi vững tước vị hầu gia. Nhưng dần dần, sau khi bà ta phát hiện Tống Chiết rất ít khi để tâm đến tiền bạc này, liền âm thầm đem toàn bộ những thứ đó chuyển rời qua danh nghĩa của Tống Tuần.
Cho đến khi Tống Tuần thành thân sau này, sinh lễ được dùng đến vào mọi chi tiêu sau đó đều là lừa lấy từ trên người Tống Chiết. Kiếp trước, Tống Chiết vào phút cuối trở mặt tung trời với hầu phủ, khi bị đuổi khỏi cửa thật sự không xu dính túi. Ta đã gặp không ít kẻ bưng bát ăn cơm, đặt bát xuống là chửi thề. Nhưng đem loại ăn tuyệt hộ mà ăn một cách lý trí khí trắng như thế này, ta quả thật là lần đầu tiên nhìn thấy. Không chỉ có thế, ngay cả 8 phòng di nương đó của Tống Chiết cũng bị vị hầu phu nhân này giở trò. Bà ta cũng không ít lần giấm cơ chống tìm kiếm những dược liệu bồi bổ thân thể ở bên ngoài, rồi đưa tới trong phòng bọn họ, giống như chỉ sợ người ngoài không biết. Cơ thể của Tống Chiết đã không xong rồi. Chỉ nghĩ đến những chuyện buồn nôn mà kiếp trước Trần Giao Hoa đã làm, ta cũng cảm thấy trong dạ dày sôi lên. Ta không động thanh sắc đặt tay lên vai Tống Chiết. Nam nhân chỉ vừa liếc mắt đã cau chặt mày. Tống Chiết lạnh lùng lên tiếng, theo luật pháp bản triều, kẻ chứa chấp tội phạm, xử trí đồng tội, kẻ giấu giếm sơn phỉ lưu khấu, phạt 30 trượng, lưu đày ngàn dặm. Bá mẫu là chê bai công huân của hầu phủ quá dài sao? Lão thái thái có biết bà làm việc như vậy không? Nói cách khác, bà tìm chết như vậy, lão thái thái có biết không? Trần Giao Hoa nhất thời ngây ra, rõ ràng là tai họa do ngươi rước tới. Đừng hòng úp tội danh lớn như vậy lên đầu ta và Tầm Nhi, lên đầu chúng ta, có phải là họa do ta rước tới hay không? Đưa người ra hỏi một câu liền biết. Trần Giao Hoa chỉ đợi câu nói này, đang muốn gọi người, đưa người ra đây. Câu tiếp theo là đến lượt ta nói rồi. Tạ gia nữ không thể vô cớ chịu người vũ nhục, hơn nữa là 2 lần. Cho nên Xuân Đào lập tức đến đại lý tự báo quan, mời đại lý tự phái một quan viên tới làm chứng. Nếu việc này không liên quan tới ta, thì không thể để người ta lại cắn ngược một cái, truyền ra những lời vô căn cứ. Lúc đó liên lụy danh tiếng hầu phủ thì không nói, lại còn làm nhục thánh ý ban hôn của hoàng thượng. Xuân Đào quay đầu liền muốn đi, Trần Giao Hoa lại trắng bệch mặt, thầm mắng một tiếng, khá khen cho con nha đầu giỏi, rõ ràng là việc nhà trong phủ. Nàng ta dăm ba câu lại muốn làm ầm tới đại lý tự, vạn nhất thực sự xảy ra sai sót gì, thì quả thực là nhục mạ thánh ý. Lão thái thái sẽ không tha cho bà ta, đều làm cái gì ăn vậy? Còn không mau giúp bản hầu chặn cái thứ không có mắt này lại, nếu có làm trái, trực tiếp trượng sát. Ánh mắt ta tối sầm, lộ vẻ lạnh lẽo. Ta xem ai dám. 3 chữ vừa rơi xuống, keng một tiếng, binh khí xuất vỏ, thân hình ta xoay chuyển, trở tay rút trường đao bên hông hộ viện bên cạnh, ngang trên cổ hắn. Nếu lời bà mẫu nói là sự thật, mời quan viên đương triều nhập phủ phá án, cũng là chứng minh sự thanh bạch cho ta. Tiểu hầu ra sợ cái gì? Chẳng lẽ chuyện này vốn là do các người bịa đặt ra để vu hãm ta, sợ bị vạch trần? Ta giả vờ suy ngẫm, tay nắm đao đột nhiên run rẩy, lưỡi đao sắc bén ngay lập tức rạch rách da thịt, máu chảy ra. Ngươi nói bậy bạ gì đó? Khi ta còn ở Khuê Các, luôn nghe mà nói, bá mẫu đối với phu quân vô cùng tốt, nhưng hôm nay nhìn lại, hình như cũng không phải là như thế. Giống như hận không thể hủy hoại thiếp, khiến ngài ở kinh thành ngẩng đầu không lên. Trần Giao Hoa cũng là tức giận. Những năm gần đây, bà ta bề ngoài chăm sóc Tống Chiết, vì chính là trong kinh thành này kiếm một mỹ danh hiền lương thục đức. Nhưng bây giờ ta bay bổng vài câu nói, liền đem những khổ tâm cực nhọc duy trì nhiều năm của bà đều biến thành nâng giết Tống Chiết. Bà ta ác từ trong mật sinh ra, cũng không quan tâm gì Xuân Đào với đại lý tự nữa. Tạ Ngọc Cẩm, một thân nước bẩn của chính ngươi còn chưa nói rõ đâu. Ngươi không phải luôn miệng nói ngươi là thanh bạch chi thân, gả cho con trai ta sao? Đã như vậy, ta liền để những kẻ đó tới đương diện đối chất với ngươi. Lời này vừa ra, trông ma ma sau lưng bà ta liền chạy ra ngoài. Chưa qua nửa chén trà thời gian, liền đem mấy người bị trói ngược 2 tay đưa tới chỗ sâu trong viện. Dây thừng trói tay này chưa khỏi quá qua loa rồi. Những tên lưu tặc này đều là đồ hung thần ác sát, trên tay đều từng dính mạng người. Nghiêm ngặt ở trong phủ này bạo khởi thương người sao? Cảm ơn và hẹn gặp lại. Cảm ơn cả nhà đã ủng hộ mình nha. Nếu thấy video hay thì nhớ bấm like và đăng ký kênh, giúp mình có thêm động lực cài video mới nhé. Đừng quên nhấn chuông thông báo để là người xem đầu tiên nha. Bye bye.